Xin quý vị hoan hỷ chờ đợi trong giây lát. Tổ chức đang liên lạc với Ngài Trưởng lão Thiền sư Kumara Biwamsat. Hôm nay bên Thiền viện Violin bị cúp điện và mất Internet lúc trưa. Bây giờ chúng tôi đã kết nối được với Ngài rồi. Mọi người hoan hỷ chờ một chút. Ban tổ chức đã liên lạc được với Ngài Thiền sư Kumara Biwamsat Sayadaw. Ngài sẽ vào phòng Zoom trong ít phút nữa. Mọi người chúng ta hoan hỷ chờ đợi trong giây lát. Sẽ đón vào rồi Đức ơi. Đức mời Ngài vào làm co-host đi. Cái nick Kumara Biwamsat là của xe đo đó. Đức co-host cho Ngài. Đưa Ngài lên spotlight luôn Đức à. Thỉnh Ngài lên spotlight. Thực sự là Ngài vẫn còn đang bắt camera, thành ra là vẫn chưa có thể mời được. Vanami xe đó. You hear my voice? Okay. It's okay. Yes, Bande, sadhu Bande. Alright. Vanami said, can hear me? Said, can hear. Yes. Nguyên Như thỉnh Ngài đi ha. Nắc mô Bụt Thà Giá, Nắc mô Tham Ma Giá, Nắc mô Sanh Kha Giá. Good evening, Sayadaw. Good evening, everyone. May Venerable Sayadaw give us the 5 and 8 sila. Okay. We would like to request Sayadaw to give the 5 and 8 recept together. We will get Recepts? Five, no? 5 and 8 recept together. Yes. Yes. We will share the screen and set up. Okay. Repeat after me, okay? Mọi người lặp lại theo Ngài ha. They recite the circle, no? Ahambante. Nguyên đọc được đó, đọc đi. Ahambante. Aham Phante Tisarane Natsaha Panchasilang Dhammang Yachami Anugrahang Kattva Salang De Thame Phante Tutiyampi Ahang Phante
Tisarane nasaha panchasilang dhammang yajami anugrahang kattva silang de thame pante tatiyampi ahang pante Tisarane nasaha panchasilang dhammang yajami anugrahang kattva silang de thame pante Yamahawadami Dangwadeta như Amapante. Mapande. Amapante. Yes, now the 80 step will request for 80 step also. Những người 8 giới chúng ta sẽ cùng lặp lại theo chị Nguyên Như ha, cùng đọc cùng chứ chị Nguyên Như. Ahang pante tisarane nasaha anthang sagamang nagatang upo thasilang dhammang yajami anugrahang kattva silang de thame pante Tutiyampi ahang pante Tisarane nasa anthang gasamang nagatang upo sathasilang dhammang yajami anugrahang kattva silang de thame pante Tatiyampi ahang pante Tisarane nasaha anthang sagamang nagatang upo sathasilang dhammang yajami anugrahang kattva silang de thame pante Yamahawatami Dangwadeta Amapante Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa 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 Buddhaṃ saranam gacchāmi Buddhaṃ saranam gacchāmi Dhammam saranam gacchāmi Dhammam saranam gacchāmi Sangham saranam gacchāmi Sangham saranam gacchāmi Tutiyampi Buddhaṃ saranam gacchāmi Tutiyampi Buddhaṃ saranam gacchāmi Tutiyampi Dhammam saranam gacchāmi Tutiyampi Dhammam saranam gacchāmi Tutiyampi Sangham saranam gacchāmi Tutiyampi Sangham saranam gacchāmi Tatiyampi Buddhaṃ saranam gacchāmi Tatiyampi Buddhaṃ saranam gacchāmi Tatiyampi Dhammam saranam gacchāmi Tatiyampi Dhammam saranam gacchāmi Tatiyampi Sangham saranam gacchāmi Tatiyampi Sangham saranam gacchāmi Saranam Tribunam Amapante Panadipada Viramani Sikkhapadam Samadhiyami Panatipata Veramani
Sikkhabadang samadhiyami. Adena dana viramani sikkhabadang samadhiyami. Adena dana viramani sikkhabadang samadhiyami. Kamesu mechachara viramani sikkhabadang samadhiyami. Kamesu micchachara viramani sikkhabadang samadhiyami. Abrahmacharya viramani sikkhabadang samadhiyami. Abrahmacharya viramani sikkhabadang samadhiyami. Musawada viramani sikkhabadang samadhiyami. Musawada viramani sikkhabadang samadhiyami. Sura meraya meja pamadadhana viramani sikkhabadang samadhiyami. Musawa Surameraya Manchampamadadhana Viramani Sikkhabadang samadhiyami. Vikala bhojana viramani sikkhabadang samadhiyami. Vikala bhojana Viramani Sikkhabadang samadhiyami. Nacha Nacha Gita Wadita Visuka Visuka Dasana Dasana Malaganda Malaganta Vilepana Vilepana Dharana Dharana Mandana Mandana Vibhusana Dhana Viramani sikkhabadang samadhiyami. Vifusanatthana Viramani Sikkhabadang samadhiyami. Ucca sayana mahasayana viramani sikkhabadang samadhiyami. Ujjasayana Mahasayana Viramani Sikkhabadang samadhiyami. Idame punyang Amapante Isaranena saha panca silang dhamman sadhugang katwa. Athenga samanagadang posatha silang dhamman sadhugang katwa apamadena sambadetha. Amapante Sadhu Sadhu Sadhu. So we would like to pay homage to Bante. In the beginning of the program, we forgot. So we would like to pay homage to Bante. Yes, Bante. Bây giờ tất cả mọi người chúng ta cùng quỳ và chắp tay lên để đảnh lễ Ngài. Khúc đầu chúng ta vô vội, chúng ta quên ha. Xin Ngài thứ lỗi. Nên mọi người đừng tranh lễ. Bây giờ chị Nguyên Như thỉnh thầy đi. Dear Sayadaw, we would like to invite you to start the Dhamma talk, and we would like to invite Phante Paravatamika to start the translation. Chúng con xin kính thỉnh Ngài Sayadaw thuyết pháp và xin kính thỉnh Phante Pháp Thắng phiên dịch sang tiếng Việt cho chúng con. Sadhu, sadhu, sadhu. Varami Sayadaw may have Sayadaw permission to translate for Sayadaw Dhamma talk today, Sayadaw. Yeah, we will start our Dhamma discussion by reciting Namo Tassa 3 times. Chúng ta sẽ bắt đầu buổi pháp bằng cái tụng Namo Tassa 3 lần. Namo Tassa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa.
Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. The causes of diseases occurring in the Buddha ways of treatment. This is the title name of the Dhamma talk today. Và bài pháp thoại hôm nay có tiêu đề là nhân sanh của các bệnh tật và cách chữa trị của Đức Phật. Okay, now we are experiencing many sufferings or many difficulty in the world. So why we are experiencing those difficulty or sufferings in the world? So I will explain taken from the Paloka Sutta and its commentaries. Và tại sao mà chúng ta kinh nghiệm rất là nhiều những cái khổ đau và rất nhiều cái khó khăn trên thế giới này, trên thế gian? Tại sao chúng ta lại kinh nghiệm những cái sự khó khăn như vậy, hay là những cái sự khổ đau như vậy? Và như vậy là bây giờ thầy là Sayadaw sẽ giải thích là lấy từ trong bài kinh Paloka Sutta và chú giải của bài kinh Paloka Sutta. Okay, I will explain this story briefly first. After that, I will continue to explain the three catastrophes regarding this sutta. Lần đầu tiên Sayadaw sẽ giải thích một cách tóm tắt trước, sau đó thì Sayadaw sẽ giải thích một cách về ba cái sự kiện xảy ra. During the Buddha times, one rich brahmanas, okay, highest class of brahmanas, went to the Buddha. Then he asked the Buddha these questions. Và trong thời Đức Phật có một vị Bà La Môn ở giai cấp rất là cao. Vị đó tới và gặp Đức Phật và hỏi Đức Phật câu hỏi này. And in the past, this world was so clouded, so thickly and populated. Okay? Là vị đó mới hỏi Đức Phật rằng: bạch Đức Thế Tôn, trong thời quá khứ thì trái đất này có rất là đông người, rất là đông dân số. There was no space between people. Và không có những cái khoảng cách giữa người này với người khác. You know, the villages, city, towns were so close to each other. Và những ngôi làng thì nhà sát với nhau, nhà này sát với nhà khác. Cooks, you know, cooks, chicken can fly, could fly from village to village, from town to town. Và những con gà trống có thể bay từ làng này sang làng khác, từ nhà này sang nhà khác. The mean, you know, the villages are very close to each other. That's why when the goat from the other village flies to the other village, can reach to the other village easily. You know, the cock cannot fly far away. Although the cock cannot fly far away, but when they fly in the sky, they can reach to the other village
from their village. Những con gà trống có thể bay từ làng này sang làng khác, từ thành phố này sang thành phố khác. Như chúng ta cũng biết là con gà trống không thể bay xa được, nhưng mà như vậy gà trống có thể bay được từ cái ngôi làng này sang ngôi làng khác, nghĩa rằng những ngôi làng này rất là san sát với nhau, rất là gần với nhau. Oh, I have this information from all Brahmanas, teachers or my teachers. Và con đã học cái phần này từ trong vị thầy của con, vị Bà La Môn là cao thượng trưởng thượng. But at the present number of people, okay, has declined. The population is thin. Okay, the villages, some villages have become non-villages now. You see the old villages. And towns also become old towns without people. And capital cities, but now no more people in those cities. Còn bây giờ thì làng trở nên trống trải và rất là ít dân số, và những cái thành phố, những cái thủ đô trở nên cũ kỹ, những thành phố trở nên cũ kỹ. Những ngày xưa thì đông người, còn bây giờ thì lại không có người, rất là ít người. I don't know in Vietnam, you know, there are many old people in Myanmar. Have you ever visited the Bagan? Or Bagan, you know, it's old cities, capital cities of Myanmar before. So there are many people in those cities before, but now not so many people. Already old cities now. Sero không biết ở Việt Nam thì như thế nào, nhưng mà ở Myanmar thì có rất là nhiều cái cố đô, ví dụ như là cố đô Bagan. Chúng ta biết, nếu chúng ta đã từng tới cố đô Bagan thì chúng ta có thể thấy được là những ngày xưa thì có rất là nhiều những người sống ở cố đô đó, nhưng bây giờ thì tới thì không còn bao nhiêu nữa, không còn bao nhiêu người lớn tuổi mà còn lại ở cố đô đó nữa. You can find such kinds of old villages or old cities or old towns without people nowadays. Và chúng ta có thể tìm thấy những cái ngôi làng trống, những ngôi làng không có người, những cái cố đô hay là những ngôi làng cổ mà không còn người sinh sống nữa là vào cái lúc thời buổi bây giờ. Why it became like this? Okay. Tại sao nó lại trở nên như vậy? Tell me, there were many people in the past, full of people in the cities, villages, etc., countries, etc. But nowadays, compared to past times, not so many people in the country or cities or villages. So what is the reason? What is the cause for this? Thời ngày xưa thì có rất là nhiều đông người, rất là đông dân số ở những đất nước, những quốc độ, những thành phố, những làng mạc. Nhưng mà bây giờ thì là rất là ít dân số, rất là ít người tại những quốc độ, những đất nước, những ngôi làng, những thành phố, những ngôi làng. Thì đó cái nhân gì, lý do gì, cái nguyên nhân gì lại như vậy? You know, this question was asked by the Brahmanas about more than 25,000 years ago. Okay, 2,500 years ago. Và câu hỏi này được hỏi bởi vị Bà La Môn là cách đây hơn 2.500 năm. So nowadays also, okay, compared to the past times, so not so many people in the world. Và bây giờ cũng vậy, so với ngày trước thì cũng không có nhiều dân số, không có nhiều người ở trên thế giới này nữa. Then the Buddha answers these questions. You know, nowadays
they have a kinds of, the three kinds of Dhamma. The people are overwhelmed three kinds of Dhamma. Because of this reasons, then what will happen? The number of people disappear from the world. Và Đức Phật Ngài trả lời câu hỏi này, câu hỏi của vị Bà La Môn này. Chúng ta biết rằng là bây giờ tí có rất là ít người, bây giờ họ có những cái bất thiện pháp xuất hiện, 3 cái loại bất thiện pháp xuất hiện trên thế gian, nên là chính vì thế là người ta bị kiểm soát bởi 3 cái bất thiện pháp này. Cái pháp này nên chính vì lý do này nên là cái điều gì sẽ xảy ra, đó là dân số trên thế giới là biến mất khỏi thế gian. The first one, Adama Raga. Adama Raga. People are excited by illegal lust or Adama Raga. They have abnormal Raga, abnormal attachments. Cái đầu tiên đó là con người có những cái gọi là Adama Raga, đó là có những cái tham ái bất thường, tham ái không bình thường, gọi là Adama Raga. Đó là cái đầu tiên. Another one is a Visama Loba, or the people are overcome by unrighteous greed, or that too much greed, Loba. Cái thứ hai nữa là chúng sanh gọi là có cái Visama Loba, nghĩa là có những cái tham ái quá mức, tham ái không đúng đắn và quá là tham ái. At present, people are afflicted by wrong dhamma, wrong practice. Because of three dhammas, because of these three things. Okay, then you can translate first. Bởi vì thầy buổi ngày nay thì con người đang bị chi phối bởi những cái bất thiện pháp này, 3 cái bất thiện pháp này. Okay, then according to this, Doctor, explain briefly. Then, because of Adama Raga, illegal lust, Visama Loba, too much greed, or abnormal Loba, Mecha Dhamma, wrong Dhamma, wrong practice. Then, they kill each other, taking very powerful weapons. And many people die. Và có 3 cái pháp ở đây, đó là bất thiện pháp ở đây, đó là Adama Raga, Visama Loba, Micha Dhamma, và thầy sẽ giảng tóm tắt về 3 cái bất thiện pháp này. Adama Raga đó là những cái raga, những cái tham ái quá mức không bình thường, và Visama Loba đó là những cái tham bất thường, những cái tham ái bất thường, và Micha Dhamma đó là những cái pháp thực hành sai. Và chính vì thế bởi vì những bất thiện pháp này nên con người trên thế gian họ dùng những cái vũ khí rất là mạnh để giết chóc lẫn nhau. This is a reason why at the present the number of people has declined. Đó là cái lý do mà tại sao mà dân số trên thế gian bây giờ giảm xuống. Okay, there are no people in the old villages, old town and old cities. So they are empty villages, empty city and empty town. Và chính vì thế nên không còn những con người ở những cái làng cổ, ngôi thành phố cổ, mà thành phố cổ như vậy không còn người. Những cái thành phố đó ngày xưa có đông người nhưng bây giờ thì không còn người ở những thành phố cổ, thành phố ngày xưa. Then another one, in the same way, the people has a lot of, illegal lust, Adama Raga.
abnormal or too much lover, abnormal lover or too much lover, usama lover. Then adama, mecha dhamma, wrong practice or wrong dhamma. Because of these reasons, then the rain does not fall regularly. Bởi vì người ta có những cái pháp bất thiện, đó là Adama Raga, đó là những cái tham ái, tham dục bất thường, và Visamalobha, đó cũng là những cái tham quá mức và cũng không bình thường, và Micha Dhamma, đó là những cái bất thiện pháp. Và khi mà có cái Adama Raga thì mưa sẽ không rơi đúng thời. Then if there's no sufficient rain, so they have no water to do the plantations. Okay? Và chính vì không có mưa thuận như vậy nên là người ta không có đủ nhân công, không được làm được ruộng được. So there's a famine, scarcity of grain. Và chính vì thế nên là những cái nạn đói bắt đầu xuất hiện trên thế gian. Then the crops becomes blighted. Và tất cả hoa màu là bị cháy, bị khô. So they have not enough food to eat. Chính vì thế họ không có đủ vật thực để ăn. Not only one year by year, or they also experience the scarcities of water, and also scarcities of food. Then many people die. Và không chỉ là bị trong vòng một năm, mà bị năm này qua năm khác, họ thiếu nước, họ bị khô hạn, họ bị thiếu lương thực. Thiếu nước và thiếu lương thực dẫn đến kết quả là nhiều người chết, rất là nhiều người đã chết trong thời kỳ này. Because of this reasons, now the number of people has declined. Not so many people in the villages, cities, and town in the countries. Thì chính vì như vậy nên là cái số lượng dân số đã giảm xuống, không còn nhiều như ngày xưa, và giảm xuống từ các thành phố, đất nước, và dân số đã được giảm xuống không còn như ngày xưa nữa. At the present people, okay, they have Adama, Raga, Visama, Loba, and Mecha Dhamma. Because of these three dhammas, then when they have these three dhamma, most of the people has these three dhammas, these three things for heaven. The powerful yaka release demons to the human world. Then they kill the human beings. Then the people die. Bởi vì trong tất cả chúng sanh bây giờ có rất là nhiều cái Adama Raga, những cái tham dục bất thường, và có cả Visamalobha, đó là những cái tham bất bình thường, và Michadama là có rất nhiều cái bất thiện pháp như vậy. Chính vì lý do này nên là ở trên những cái con dạ xoa đã được thả ra, và những cái dạ xoa này tới và ăn thịt loài người nữa. Chính vì thế cũng làm cho lý do dân số giảm xuống. Yeah, because of this reasons, at the present, the number of people has declined. Okay, so not so many people in the villages, cities, and the countries. Bởi vì như vậy nên là dân số trên thế giới đã giảm xuống, không còn nhiều người ở trên các quốc độ, và không còn nhiều người ở trên các thành phố, và không còn nhiều người ở trong những ngôi làng nữa. Then when the Buddha answers his questions, then the Brahmana was very happy with the Buddha's answer. Then he accepted the Buddha's Dhamma. Và sau khi nghe câu trả lời từ Đức Phật, thì vị Bà La Môn trở nên rất là hoan hỉ, và vị chấp nhận câu trả lời của Đức Phật, chấp nhận cái pháp Đức Phật vừa dạy. In this suttas, there are three things. You see,
Adama Raga, Wisama Loba, and Mecha Dhamma. So what are the meaning of those words? Trong bài kinh này thì có ba cái pháp ở đây, đó là Adamaraga, Visamaloba, Michadama. Thì ý nghĩa của ba cái pháp này là gì? According to, Paloga Sutta, this suttas, Adamaraga means, Adamaraga is illegal lust, illegal raga. Và theo bài kinh này thì Adamaraga đó là những cái tham ái không bình thường, tham ái không đúng đắn, gọi là Adamaraga. If they have attachment to their own properties, this is not Adamaraga, only just raga. Nếu mà con người ta chỉ dính mắc vào cái tài sản của họ thôi thì cái đó không phải là Adamaraga, không phải là cái tham bất thường, mà cái đó là bình thường. But when they have too much attachment to the others' properties, okay, others' properties, then there will be Adamaraga. Còn khi mà con người ta dính mắc vào cái tài sản của người khác thì như vậy gọi là Adamaraga, như là cái tham không đúng đắn. Okay. Then another one is Wisama Loba. Wisama Loba means unequal loba or unrighteous loba, greed. Còn một từ nữa đó là Visamaloba. Visamaloba ở đây có nghĩa rằng cái tham không đúng đắn, cái tham quá mức, gọi là Visamaloba. This is also quite similar. When they have attachment to their own belonging, okay, their own belongings, attachment or okay, that they want their own belongings, there will be Stama Loba. There will be normal loba. Khi mà người ta dính mắc vào cái tài sản của chính họ, như vậy thì gọi là Samaloba. Samaloba ở đây nghĩa rằng cái tham bình thường. But when they want others' belongings with the strong desire, there will be abnormal loba. Còn nếu khi mà người ta lại thèm muốn cái tài sản thuộc về người khác thì như vậy gọi là Visamaloba, có nghĩa là rằng những cái tham này là cái tham không chân chánh, những cái tham không có đúng đắn. Okay, then normal loba and abnormal loba, too much loba. This is called Visama loba. Ý cái tham đây là tham bình thường và cái tham bất thường, cái tham quá mức như vậy thì gọi là Visamaloba. Then another one is the Mecha Dhamma. Mecha Dhamma means they commit a social relationship with unlawful persons, or there will be Mecha Dhamma, wrong Dhamma or wrong practice. Một cái từ nữa ở đây đó là Michadama. Michadama có nghĩa rằng người ta có những cái quan hệ tình cảm, quan hệ tình dục với những cái người mà không đúng đắn, không hợp pháp, thì như vậy gọi là Michadama, đó là những cái pháp không đúng đắn, sự thực hành không đúng đắn. Okay, another explanation from Chakavati Sutta's commentaries. Và có một cái sự giải thích nữa ở trong bài kinh Chakavati Sutta, trong chú giải của bài kinh Chakavati Sutta nói về vấn đề này. Adamaraga means, okay, they have abnormal lust or abnormal lust to mother or mother sisters, okay, aunt or father sisters,
etc. Then they have attachment to unlawful, unsuitable persons, or that is called Adamaraga. Adamaraga ở đây ở trong chú giải có giải thích rằng Adamaraga có nghĩa rằng cái người này có những cái tham ái, có những cái ái dục không đúng đắn. Ái dục ở đây là gì? Ái dục vào em của mẹ là gì, và em của bố là của cha là cô, hay là có những hay là vân vân tương tự như vậy, là những cái người không thích hợp. Người vị này có cái tham ái, tham dục vào những cái và những cái người mà không thích đáng như vậy. Then Visama Loba means although their own husband, their own wife, but they have excessive Loba, greed. Okay, they have excessive desires. Okay, even those who are lawful, like wife and husbands. Mặc dù ví dụ trong trường hợp của Visamaloba ở đây nghĩa là trường hợp mà có vợ của mình hay chồng của mình, thì cái người đó họ cũng có những cái tham ái, nhưng mà cái tham ái này rất là lớn, nó bất bình thường tới những cái người mặc dù là hợp pháp đối với họ, là vợ của họ hay chồng của họ ấy, nhưng mà họ cái tham ái này theo một cái cách bất thường. Mecha Dhamma means, Purisana, Puristetu. They have abnormal sensual relationships to each other, men with men. Like gay with gay, something like this. Michadama ở đây có nghĩa rằng người ta có những cái quan hệ tình dục bất thường với nhau. Ví dụ như là quan hệ giữa người nam với người nam, hay gọi là gay, hay là đồng tính nam. 18 年是80数 Chandara God. The women also have attachment to the women or sensual relationship, etc. Then this is also Mecha Dhamma, wrong practice. Và nữa, như câu Pali như Seno vừa đọc, đó chính là cái sự dính mắc của người nữ với người nữ, hay cái tham ái của người nữ với người nữ, hay họ có những quan hệ tình cảm, quan hệ tình dục giữa người nữ với người nữ, thì đó gọi là Micha Dhamma, đó là cái sự thực hành không đúng đắn. As you know, there are many such kinds of people in the world. Okay, men marry with men, or women marry with women. This is their human right, they said. Như chúng ta cũng biết là trên thế giới bây giờ có rất là nhiều người nam, người nữ cưới người nữ, thì họ cho rằng đó là nhân quyền. Actually, this is wrong dhamma, wrong practice. Nhưng thực tế ra thì đó là cái sự thực hành sai, thực hành không đúng đắn. When there are these three things, arise themselves in human world, so what will happen? They will experience three catastrophes. Và khi mà có ba cái pháp này mà xuất hiện trên thế gian, thì điều gì sẽ xảy ra? Thì con người ta sẽ phải trải qua kinh nghiệm ba cái gọi là ba kappa, ba cái tai họa. Okay, what are the three kappas? Three catastrophes. Number one is a Satandra kappa, a period of weapon war. Thì ba tai họa ở đây là gì? Tai họa đầu tiên là Satantara kappa, đó là cái thời kỳ, cái tai họa xảy đến, đó là cái thời kỳ mà chiến tranh vũ khí xảy ra. There are many people who are fighting each other using very powerful weapons, or group to group, or country to countries, or they are fighting each other. So it may take for a period of time, for example, 1 month or 1 year, etc.
So this is called Satandrakapa, a period of open war. Và như vậy như chúng ta cũng biết rằng có rất là nhiều người họ đang đánh nhau, như là họ dùng những cái vũ khí rất là mạnh, những hỏa lực rất là mạnh từ nhóm này tới nhóm khác, từ đất nước này đến đất nước khác, và họ đang đánh nhau, họ tấn công lẫn nhau. Nó có thể kéo dài trong một thời gian, ví dụ như có thể là 1 tháng hoặc là 1 năm, hoặc là vân vân. Và như vậy đó gọi là Satantarakapa, đó là thời kỳ chiến tranh vũ khí xảy ra. When this happens, when the people takes, a lot of dosa. If there are a lot of dosas in the peoples in the world, then this period of open war happen in the world. Tại sao mà nó xảy ra? Tại vì trong thời kỳ đó, khi mà cái tâm con người có rất là nhiều cái tâm sân dosa, cái tâm sân dosa này xảy ra, có xuất hiện nhiều trong chúng sanh, thì cái thời kỳ mà chiến tranh vũ khí sẽ xảy ra. Because this war, many people die. Và cũng bởi vì cái cuộc chiến tranh này nên là rất là nhiều người đã thiệt mạng. As you know, there was also a period of open wars in Vietnam countries or Korea countries now happening in Myanmar. So during this period of wars, many people die. Và như chúng ta cũng đã biết rằng có những cuộc chiến tranh vũ khí xảy ra ở Việt Nam, ở Hàn Quốc, ở Triều Tiên, và bây giờ cũng xảy ra ở Miến Điện. Và trong cái thời kỳ này thì cũng có rất là nhiều người đã chết, thiệt mạng. Okay, because of strong love, because of strong dosa, or they want to kill each other, then they kill many people using very powerful weapons. So during this period, nobody can prevent them. Nobody can prevent them. So many people die. Bởi vì trong cái thời kỳ này thì con người có rất là nhiều cái tâm sân của họ rất là mạnh. Tâm sân mạnh như vậy nên họ đã giết hại lẫn nhau. Và bởi vì cái tâm sân mạnh như vậy, không ai có thể ngăn cản cái sự giết chóc của họ lại được. Another one is, just now, Dobekhandrakapa. Dobekhandrakapa, the shortage of food or payments. It also appears from time to time in the world. Và một cái tai họa nữa, đó là Dobekhandrakapa, đó là thời kỳ mà nạn đói xảy ra, và nó cũng xảy ra hết lần này qua lần khác trên thế gian. Especially if there are lower people's mind. Lower, okay? The very strong lower desires in the people's mind. Then this kinds of famines appear. Dobekhandrakapa appears in the world. Đặc biệt là trong cái thời kỳ mà khi tâm của chúng sanh, tâm của con người có rất là nhiều cái tâm tham rất là nhiều, loba rất là nhiều, thì cái thời kỳ mà Dobekhandrakapa sẽ xảy ra, nạn đói sẽ xảy ra trên thế gian. Because of the shortage of food, so they have not enough to. They have not enough food to eat for a long time. For example, 1 month or 1 year, etc. Then during this period, many people die. Bởi vì thiếu vật thực nên con người ta không có vật thực để ăn, có thể thiếu lương thực trong vòng 1 tháng, 2 tháng hoặc nhiều hơn nữa. Trong thời gian dài như vậy nên là chúng sanh có rất là nhiều người đã chết trong cái thời kỳ nạn đói này. Then another one is if there are a lot of moha delusions in the people's mind, then
Rogandrakapa happens in the world. Rogandrakapa appears in the world. Rogandrakapa means pandemic or epidemic diseases appears in the world. Và nữa, trong thời kỳ mà khi tâm của chúng sanh chỉ bị chi phối bởi cái tâm si rất là nhiều, thì thời kỳ đó sẽ có gọi là Rogantarakapa, nghĩa là cái tai họa do dịch bệnh xảy đến với chúng sanh, hay là cái thời kỳ mà dịch bệnh xảy ra trên thế giới. So now Sattandrakapas, because of Sattandrakapa, a period of open wars, the many people dies. When the people dies because of weapon wars, then they will, most of the people will go to hell. Và trong thời kỳ tai ương tai họa là Sattandrakapa, thời kỳ chiến tranh vũ khí, trong cái thời kỳ Sattandrakapa này, khi mà chúng sanh người ta chết thì hầu hết người ta sẽ đi tái sinh vào cõi địa ngục. Why? They are getting angry each other, so they kill each other using very powerful weapons. Then they die with angry mind. Then most of the people will fall into hell. Tại sao người ta lại chết và tái sinh vào cõi địa ngục? Hầu hết là tái sinh vào cõi địa ngục như vậy, bởi vì lúc đó người ta với cái tâm sân hận rất là lớn, và người ta đã dùng những cái vũ khí, những hỏa lực lớn để chém giết lẫn nhau, để giết hại lẫn nhau, và trong khi chết người ta chết với tâm sân như vậy, nên là tái sinh vào cõi địa ngục. When the people die because of Dobekhandrakapas, shortage of food or famines, then what will happen? Most of the people will go to beta realms, ghost realms. Okay, most of the people will become ghost. Và trong cái thời kỳ Dobekhandrakapas, thời kỳ mà nạn đói xảy ra, thì hầu hết những người mà chết trong thời kỳ này sẽ tái sinh là ma hay là ma quỷ, là beta, bởi vì họ chết với cái tâm lúc đó là họ đang đói khát. What is the reason? Ahara Nikandiya Balavata. They have hungry mind. Okay, they are very hungry. They are very thirsty. Then because of this reason, they pass away. Then with this hungry mind, when they pass away with hungry minds, most of the people will be reborn in beta realms. Bởi vì sao? Bởi vì là người ta chết với cái tâm mà đói, chết với cái tâm mà khát. Bởi vì khát như vậy, họ chết trong lúc đói và chết trong lúc khát, thì hầu hết tất cả chúng sanh chết như vậy sẽ tái sinh vào làm beta, làm ngạ quỷ. Rogandrakapas, the pandemic diseases, a kind of disease appears in the world. For example, now many people are experiencing the coronavirus infections in the world. Because of these reasons, many people die every day. Và Rogantarakapa, đó là thời kỳ mà dịch bệnh xảy ra trên thế gian. Thời kỳ này thì có rất là nhiều người bị chết. Ví dụ chúng ta thấy ngay hiện tại bây giờ thì có bệnh Covid, và rất là nhiều người cũng đang chết vì căn bệnh này. Đó là Rogantarakapa. Rogantarakapa. Now that we are experiencing coronavirus, the pandemic diseases in the world. Okay? Và bây giờ trên thế giới chúng ta cũng đang phải trải qua và đang phải chịu cái ảnh hưởng, cái dịch bệnh của Covid-19 như hiện nay. When they pass away because of this pandemic or a kind of disease like coronavirus disease, then most of the people will be reborn in good destination, such as human world or Deva world. Và hầu hết mọi người, những người mà chết trong cái thời kỳ của Rogantarakapa, thời kỳ dịch bệnh như thế này,
thì hay là chết bởi dịch bệnh COVID-19 như bây giờ, thì hầu hết mọi người đó sẽ tái sinh vào những cảnh giới tốt như là cõi người và cõi chư thiên. Oh, it is a little bit strange, is it? Confused, but the commentary mentioned in this way. Cái điều này thì có vẻ hơi lạ và có thể làm chúng ta khó hiểu, phải không? Nhưng mà trong chú giải có giải thích về điều này. Ahovatinitan satana eva rupo robo nabaviya ti metachita obijati. You know, when they have such kinds of, the coronavirus infections in their body, then they feel uncomfortable. They feel a lot of suffering. Even they have not enough oxygen, etc. Và khi mà họ bị nhiễm virus corona hay là COVID-19 thì lúc đó họ trở nên rất là thiếu oxy, khó thở và cảm thọ khổ rất là lớn khi mà họ bị chịu căn bệnh COVID-19 như vậy. Then they have karunas, compassion towards other, metas towards other beings. If they don't experience such kinds of disease in their body, it will be great. Or they have metas to other beings. Because of this reason, when they pass away, or they pass away with metta mind, then they can be reborn in God's destination. Và trong khi lúc mà họ bị bệnh tật như vậy thì cái lòng từ bi, cái lòng từ metta đã khởi lên trong tâm của họ ấy, và họ mong muốn chúng sanh khác là đừng có trải qua hay đừng bị cái khổ như chính họ đang bị như vậy, và họ có cái tâm từ metta đối với tất cả những chúng sanh, cầu mong cho họ không có bị khổ như chính bản thân họ đang chịu như thế này, và họ chết với cái tâm từ như vậy nên là họ được tái sinh vào cõi người hoặc là chư thiên. Okay, this one. Then when those kinds of catastrophes appears in the world, briefly, because of human beings, lobha, dosa, moha. Và như chúng ta thấy là những cái tai họa này xảy ra trên thế gian, nếu nói một cách tóm tắt lại là do gì? Là do tham, lobha, sân, dosa và do si, moha. So, if you wish to escape from those kinds of catastrophes or maybe difficulties or sufferings, then what should we do? We should try to practice to remove those kinds of defilements, kilesa. Và nếu mà chúng ta muốn thoát khỏi những cái tai họa, những cái tai ương này, những cái dịch bệnh này như thế này, thì chúng ta phải làm gì? Chúng ta phải thực hành để thoát khỏi những cái kilesa, tất cả những cái phiền não. The kilesas can be divided into 3 levels or 3 categories. Và kilesa, phiền não này có thể là được chia làm 3, theo 3 cái giai đoạn, là 3 cái mức độ khác nhau. Okay, so you can say the three stages of kilesa or mental defilements. Hoặc là chúng ta có thể nói cách khác, đó là 3 cái giai đoạn của phiền não, của kilesa, 3 cấp độ hay là 3 giai đoạn khác nhau. The number 1 is a nusaya kilesa, the latent or sleeping mental defilements. Cái đầu tiên đó là anusaya kilesa, hay gọi là phiền não ngủ ngầm. Nusaya kilesa means the kilesa is a sleeping, okay, not waking up. So now, for example, now you are listening to the Dhamma talk. Sure, there's no defilement in your mind, okay. But later, when you experience desirable objects, you also have ayonisomanasika, improper attention or unwise attention. Then lobha or dosas will appear. Okay? That's why anusaya kilesa means sleeping mental defilements.
Anusaya kilesa, đó là cái gì? Đó là cái phiền não đang ngủ, nó chưa có tỉnh, đó là phiền não đang ngủ hay là phiền não ngủ ngầm. Thì Anusaya kilesa là như vậy. Còn như chúng ta đang nghe Pháp bây giờ thì cái phiền não này chưa có khởi sanh. Nhưng ví dụ mà sau thời Pháp này mà chúng ta không có cái tác ý đúng, chúng ta có phi lý tác ý Ayoniso Manasikara, thì cái phiền não có thể khởi sanh, những cái tham sân si vẫn có thể khởi sanh lên, thì đó chính gọi là Anusaya Kilesa, phiền não đang ngủ, phiền não chưa có tỉnh. Priyodhana Kilesa, number 2. Priyodhana Kilesa means waking up, not transgressions mental defilements. Okay, when you experience a kind of desirable or undesirable objects, when you experience desirable objects, agreeable object, you also have Ayoniso Manasikara, then love attachment will arise. When you experience disagreeable objects, you also have Ayoniso Manasikara, then dosas will arise in your mind, or it obviously appear in your mind. Or such kinds of defilement is called Priyodhana Kilesa, waking up mental defilements. Và cái phiền não thứ hai nữa, cấp độ thứ hai đó là Pariyutta Kilesa, như là phiền não đã tỉnh dậy, đã thức dậy, gọi là Pariyutta Kilesa. Như cái phiền não này, ví dụ như là khi mà chúng ta có những phi lý tác ý Ayoniso Manasikara, thì cái tâm sân có thể khởi lên, tâm tham có thể khởi lên, nhưng mà tí như là nó đánh đến tỉnh thức, như là cái Kilesa nó khởi sanh. Then we take number 3, we take Kama Kilesa, transgressions defined. When this appears, when the Kilesas appears, and obviously appear in your mind, or you cannot control these defilements, or because of lovat, you commit, for example, a kind of, you break a kind of rule, etc. Còn cái giai đoạn thứ ba ở đấy, đó là Vitakama Kilesa, đó là những cái phiền não khởi sanh. Ví dụ chúng ta có phi lý tác ý, mà những cái phiền não tham hay sân khởi sanh rất là mạnh, chúng ta không kiểm soát được. Bởi vì không kiểm soát được cái phiền não này nên là chúng ta đã làm những cái nghiệp bất thiện. Ví dụ như là chúng ta không giữ giới, chúng ta phá giới, chúng ta phạm giới, bởi vì cái phiền não này chúng ta không kiểm soát được, vượt qua tầm kiểm soát mà tạo nên cái hành động. Panadipada, you are getting angry with someone's, then the dosa obviously appear in your mind. Then you cannot control your dosa. Then you will kill this person or the living beings. Or then there will be Vitakama Kilesa, with transgressions, defilements, or you commit by body. Và đến giai đoạn của Vitakama Kilesa, ví dụ như là chúng ta có những phiền não rất là lớn, cái tâm sân của chúng ta rất là mạnh, tâm sân không thể kiểm soát được và chúng ta sân hận với người nào đó, chúng ta có thể giết họ hay là giết chúng sanh nào đó, bởi vì cái dosa, bởi vì cái tâm sân lớn như vậy mà từ cái tâm sân này chúng ta thể hiện ra cái hành động chúng ta không kiểm soát được, chúng ta thể hiện ra nó là cái hành động, nên gọi là Vitakama Kilesa, vượt qua ngoài kiểm soát. Yeah. You know, when you see others' properties, or you want others' belongings, others' properties, what is not given, then what happens? You cannot control. For example, the one cannot control their mind. Then they take others' property, what is not given. They adina dana, or they commit this adina dana sikhabara. This is also Vitakama Kilesa. Và trường hợp nữa, ví dụ như là người ta thấy cái đồ của người khác, cái đồ mà người ta không có cho, mà người ta khởi lên cái tâm và muốn lấy cái đồ của người khác không có cho, thì đó gọi là phạm adinadana, lấy trộm. Và đó chính cũng gọi là Vitakama Kilesa, những cái phiền não lớn và họ không kiểm soát được. Kamesumechachara also the same way. When they experience
agreeable objects, beautiful object, then the lover appears in their mind. They cannot control their lovers, then they do such misconduct, or they commit sexualities with unlawful persons, etc. Then there will be kamesu michachara, or this is also vitekama kilesa. Và trong trường hợp của kamesu michachara, đó là tà dâm, khi mà họ thấy những cái cảnh khả ý khả ái và họ không kiểm soát trong tâm được, cái tham ái trở nên rất là lớn và họ phạm vào cái kamesu michachara. Cho ra cái tà dâm ở đây thì chính đó cũng gọi là vitikama kilesa, là cái phiền não lớn và vượt ngoài kiểm soát. And although there are 3 stages of kilesa defilements, or if the kilesa is sleeping in your mind, although the kilesa arise if you don't commit, that means you can maintain the 5 precepts not to break. Although there's a kilesa in your mind, or it will not produce to be reborn in full state. Và chúng ta có 3 cái giai đoạn, 3 cấp độ của cái phiền não. Ví dụ như là, và nếu mà chúng ta có những phiền não mà chúng ta trong cái tầm kiểm soát, chúng ta không để nó trở thành cái hành động, chúng ta có thể kiểm soát được và chúng ta có thể giữ giới được, thì nó là những cái phiền não này giống như là chúng ta giữ giới. Có phiền não, mặc dù là có phiền não nhưng chúng ta vẫn không làm phạm giới, chúng ta vẫn giữ được giới. Because of kilesa defilements, if they break the 5 precepts, or not only one time, so many times, or they have no intentions to alter the precepts again, etc. Then, because of the breaking of sila, 5 precepts, then they will be reborn in full states. Bởi vì những cái phiền não lớn như vậy và họ không kiểm soát được cái phiền não này và họ phạm giới, đặc biệt là phạm ở nam giới, họ phạm đi, phạm lại, phạm nhiều lần phạm ở nam giới như vậy, và nếu phạm giới như vậy thì họ sẽ chết và tái sanh vào những cảnh giới khổ. Okay, so briefly, vitekama kilesa, when you want to destroy those 3 stages of defilement, or you need to practice, or you need to fulfill the 3 sekha trainings. Và đấy, vitikama kilesa, đó là những cái phiền não quá lớn, vượt ngoài kiểm soát. Và như vậy, hay là 3 cái phiền não ở đây, 3 cái giai đoạn của phiền não. Mà nếu mà chúng ta muốn xóa bỏ được, muốn loại bỏ được 3 cái giai đoạn của phiền não này, thì chúng ta phải làm gì? Chúng ta phải thực hành. Đó là chúng ta thực hành 3 cái sikha, 3 cái sự thực hành. What are the 3 trainings? 3 sekhas. Then sila sekha, training and morality. Và 3 sự thực hành ở đây, đó là gì? Đó là sila, sikha, đó là sự thực hành về giới. And for lay persons, need to keep 5 precepts not to break. Or although they break against silas because of heedlessness, then later need to maintain the silas not to break again. In this way, when they train, then after sometimes they will be able to maintain the 5 precepts not to break. Then the morality will be pure. Because of the pure morality, or because of you are maintaining the morality not to break, then you destroy the vitekama kilesa. Và đối với cư sĩ thì giới ở đây là giữ 5 giới. Thì nếu mà trong trường hợp họ thất niệm mà họ làm lứt giới thì họ xin lại giới và họ tiếp tục thực hành giới, giữ gìn giới 5 giới. Thì nếu mà thực hành 5 giới trọn vẹn như vậy, làm trong sạch 5 giới như vậy, thì họ sẽ có thể loại bỏ được vitikama kilesa, là cái loại phiền não vượt ngoài kiểm soát. Thì họ sẽ loại bỏ được vitikama kilesa. Okay, then this is very important. Okay, there are 3 trainings. Although you cannot try to fulfill samadhi sekha and panya sekha successfully,
But if you can keep your morality to be pure, not to break five precepts, especially not to break the five precepts. For bhikkhu precepts, for syalis precepts, their morality is pure. So, because of pure morality, they can be reborn in good destinations. Là mặc dù nếu mà chúng ta chưa có thể phát triển được Samadhi Sika, định và Panya Sika là tuệ, nhưng mà chúng ta giữ được giới, đó là Sila Sika, giới ở đây đó là 5 giới của người cư sĩ, và giới của tỳ kheo, của bhikkhu là giới bổn tỳ kheo, giới tỳ kheo ni là giới bổn tỳ kheo ni, sa lê tu nữ là giới của tu nữ. Nếu mà chúng ta giữ được giới trong sạch, thanh tịnh, thì chết với cái sự giữ giới như vậy thì chúng ta sẽ tái sinh vào những cảnh giới tốt đẹp. Okay, they still have defilements, but they were not commit. They were not commit by bodily, by the speech, etc. Because of this reason, they can control their bad actions, bodily bad actions, and verbal bad actions. Because of this reason, they become a good persons. But these good persons will never fall into full state. Mặc dù là họ chưa có loại bỏ được những cái phiền não, nhưng mà họ vẫn có kiểm soát được cái thân, cái khẩu. Họ không có làm những hành động sai, những hành động bất thiện về thân hay là hành động bất thiện về khẩu. Chính vì thế nên là họ vẫn giữ được cái giới của họ, và chính vì thế sẽ được tái sinh vào những cảnh giới tốt đẹp. Then, if they want to practice concentration, to be able to control their priyotana kilesas. Priyotana kilesa waken up mental defilements. Although they can maintain the precepts, if there's no concentration, samadhi in their mind, the 5 hindrances or kilesa will appear frequently, obviously. Và nếu mà họ chưa có kiểm soát được cái kilesa như vậy thì nếu mà giữ được giới thì họ có thể thực hành định, và họ có thể, mặc dù họ chưa có thể kiểm soát được cái pariyutta kilesa là những cái phiền não đó tỉnh thức như vậy, thì họ là 5 cái triền cái khởi sanh. Although they want to stay without defilements peacefully, although they want to stay peacefully, calmly with one object, okay, without any defilements. But if there's no concentration, they cannot stay peacefully. The kilesa will torture their mind. Mặc dù là họ mong muốn được cái sự an tịnh, được cái sự an bình, được cái sự định tĩnh và không có triển cái khởi sanh, nhưng mà cái phiền não họ vẫn trói buộc họ, vẫn bó buộc họ, bởi vì phiền não vẫn còn. So if you want to stay peacefully, calmly, okay, with the concentrated mind, then you need to practice one of the samatha meditation objects, one of the samatha meditation subjects to attain concentration. Mà nếu mà chúng ta muốn có được cái tâm an bình, mà có cái tâm định tĩnh, thì chúng ta phải chọn một trong những cái đề mục thiền định để hành cái đề mục thiền định này để có được cái tâm an bình, cái tâm định tĩnh. For example, you can practice anapana meditations according to the Buddha's instruction. Okay, and then finally you can be successful in anapana meditation. You can stay with the breath object for long times. Then finally you can attain up to jhana's concentration state. Ví dụ như là khi mà chúng ta thực hành thiền Anapanasati theo lời dạy của Đức Phật, thì thực hành thiền Anapanasati chúng ta có thể chứng lên tới sơ thiền, nhị thiền, tam thiền và tứ thiền bằng cách thực hành thiền Anapanasati, thiền niệm hơi thở. You prefer the other meditation subjects, for example, metta or karuna or mudita. Okay, also Asubha meditation, also one of the kasina meditation, etc.
Then, if you are successful, then you can attain jhana's concentration state, maybe SS concentrations or jhana's concentration states. Then you can stay peacefully without hindrances, without defilements, because they are opposites of each other. Concentration is opposites of hindrances. Nếu mà chúng ta mong muốn thực hành những cái đề mục thiền khác, ví dụ như là thiền Kasina, thiền bất tỉnh, thiền tâm tử, tâm bi, tâm hỷ, hay là bất kỳ đề mục thiền định nào để có thể đạt tới jhana hoặc là tới cân đỉnh. Và nếu mà chúng ta đạt được jhana hay cân đỉnh thì chúng ta sẽ tránh xa khỏi được những cái triền cái. Tại vì những phiền não này, tâm tình này và những cái triền cái là nó trái ngược lại với nhau. Nếu mà chúng ta muốn có được cái tâm an bình, định tĩnh, an lạc thì chúng ta phải hành những cái đề mục thiền định để có được jhana hoặc là cân đỉnh. Bởi vì cái jhana và cân định, tâm định là ngược lại với những cái phiền não, những cái triền cái. From time to time, because of ayoniso manasikara, hindrances or defilements may arise. But because of concentration, power of concentration, they can immediately control their mind, or they will not commit. Okay, they will not commit any precepts. Bởi vì có cái tâm định như vậy nên là người ta có thể kiểm soát được cái tâm của họ, và bởi vì kiểm soát được cái tâm của họ nên là họ sẽ giữ được giới và họ sẽ không bị phạm giới, không bị đứt giới. When they have concentration, or they can also stay peacefully without any defilement in this present life. Và khi mà người ta có định thì người ta có thể thoát khỏi tất cả những cái phiền não ngay trong cái kiếp này. Họ có thể xa rời các phiền não ngay trong kiếp này. They can also practice vipassana based on these concentrations. Và họ có thể tiếp tục thực hành thiền quán, thiền vipassana dựa trên cái nền tảng của định này. Because of this concentration, or they can be reborn in a good destination. Okay, even in Brahma world. Bởi vì năng lực của định này nên người ta sẽ có thể tái sinh vào cảnh giới tốt đẹp, và ngay kể cả có thể tái sinh vào những cảnh giới của Phạm Thiên Brahma. Okay, this is samadhi seka training and concentrations. Và đây chính là samadhi sikha, sự rèn luyện về định. Samadhi sikha. Samadhi seka. Okay. Then another one is pinya seka. Although you can control your mind, not your defilement not to arise obviously because of concentration. Okay, with the concentrations, but you still have anusaya kilesa, the latent mental defilements or sleeping mental defilements. If you cannot maintain your concentration, or if you have ayoniso manasikara, it may appear obviously. Then even you may break the precepts, etc. Can happen. That's why you still need to continue to practice vipassana or wisdoms to destroy anusaya kilesa. Mặc dù chúng ta có định có thể tạm thời đè nén được tất cả những cái phiền não, nhưng mà chúng ta vẫn còn có anusaya kilesa, đó là những cái phiền não ngủ ngấm. Nếu trong những trường hợp mà chúng ta có phi lý tác ý ayoniso manasikara thì những phiền não này vẫn có thể khởi sinh, nên là thì chúng ta vẫn cần phải tiếp tục thực hành thiền quán, thiền vipassana để diệt bỏ hoàn toàn cái anusaya kilesa, những cái phiền não ngủ ngầm. Okay, then based on concentration, they can practice 4 elements meditations. Then, based on this 4 element meditation, they can continue to distance rupa as they really are. Then they can also continue to practice nama according to the Buddha's instruction systematically. Then they will be able to analyze or realize the nama and rupa as they really are. Và dựa trên nền tảng của định này thì người ta có thể thực hành thiền tứ đại
Và dựa trên thực hành thiền tứ đại là bắt đầu họ có thể thấy được cái sắc pháp như chúng đang là, và họ có thể thấy được danh pháp như chúng đang là, và họ có thể để phân biệt được cả danh pháp và sắc pháp như chúng đang là. There will be the beginning state of vipassana or the training and wisdom, Panyasika. Và đây mới chỉ là sự sự khởi đầu của sự thực hành Panyasika, cái sự thực hành về trí tuệ. After analyzing nama and rupa as they really are, then they should continue to find their causes. Okay, their causes. Then they will be able to find their causes as they really are when you practice systematically. Và sau khi mà đã phân biệt được danh sắc như chúng đang là, thì bắt đầu phải tiếp tục tới thực hành để cái nhân của danh và sắc, và phân biệt được cái nhân của danh và sắc như chúng đang là. Then, when you can find their causes, then you also understand their causes. Or maybe, the analyzing of nama rupa is called dukkha saja. You analyze, you penetrate the dukkha saja, the noble truth of suffering. When you can find their causes as they really are, then you realize samudaya saja, the noble truth of origin of sufferings. Và khi mà chúng ta có thể phân biệt được danh sắc và chúng ta phân biệt được nhân của danh sắc như chúng đang là, thì chúng ta sẽ thấy được samudaya sakya, đó là khổ đế, và thấy được khổ thánh đế là khi mà chúng ta phân biệt được cái nhân của nó, tìm được nguyên nhân của nó như chúng đang là. Nama rupa and their causes or dukkha saja and samudaya saja are the objects of vipassana. Và danh sắc và nhân của danh và sắc và samudaya sakya là khổ thánh đế, đó là cái đối tượng đề mục của vipassana, thiền quán. When you can analyze nama rupa and their causes as they really are, then you will also understand their nature. Their nature is arising and perishing. As soon as they arise and perish, as soon as they arise and perish. But this is their nature. Và khi mà chúng ta thấy được cái sự sanh diệt và thấy được đó là đặc điểm tự nhiên của cái nguồn gốc của khổ, thì chúng ta sẽ thấy được đó là đặc điểm tự nhiên của các pháp. Then, pay attention their arising and perishing natures, then you can contemplate them as anicca, impermanence. Okay, dukkha, suffering. Anatta, non-self. In this way, step by step, systematically, up to higher level of vipassana. Và khi quán được cái sự sanh diệt liên tục như vậy, thì chúng ta đồng thời cũng sẽ quán đó là vô thường, anicca, khổ, dukkha, và anatta, vô ngã. Và từ từ tuệ vipassana trở nên chín muồi hơn, và chúng ta sẽ đạt được những cái tuệ vipassana cao hơn nữa. Okay, then when your vipassana knowledge become mature at the maturation state or at the end of maturation state of vipassana, then you will realize nibbana. Và đến tuệ vipassana của chúng ta trở nên càng ngày càng chín muồi hơn, và đến cuối cùng của giai đoạn chín muồi thì chúng ta sẽ cuối cùng đạt được tuệ vipassana và chứng ngộ nibbana. Then at that times, then you will be able to destroy the anusaya kilesa, latent mental defilements with path knowledge. Và tới giai đoạn này thì chúng ta có thể phá hủy được anusaya kilesa, đó là phiền não ngủ ngấm, và đó là khi mà chúng ta có thể phá hủy được anusaya kilesa trong cái giai đoạn này, bởi vì do cái năng lực của đạo tuệ. Okay, and then the path knowledge will destroy the respective defilements. For example, when you become Sotapanna,
when you attain Sotapatti Magga Jnana, then this Sotapatti Magga Jnana will destroy the Deity and Vicikicca, wrong view and doubt completely. Then it will also destroy all defilements which can gross defilements which can cause for awful state. So they will never commit very serious offense, okay, which can cause for awful state. Và đạo tuệ sẽ loại bỏ, sẽ diệt trừ được những cái phiền não tương ứng, ví dụ như là Sotapatti Magga, đạo dư líu, thì sẽ loại bỏ được những cái phiền não đó là tà kiến và hoài nghi và một số những cái phiền não thô, và bị loại bỏ được những cái phiền não thô này thì loại bỏ được tất cả những cái nhân mà tái sinh vào 4 con đường ác đạo. And when they can continue to practice vipassana, or they can also attain higher level of Magga, okay, higher and higher. Then higher Magga Jnana will destroy the other remaining defilement step by step. Và khi họ có thể tiếp tục thực hành nữa thì họ có thể chứng được những đạo cao hơn, và những cái đạo cao hơn thì sẽ loại bỏ được những cái phiền não tương ứng với những cái đạo tuệ đó. Okay, then when you realize Nibbana, then you also penetrate the Nirodha Saja, the noble truth or the cessation of suffering. Và khi mà chúng ta chứng ngộ được Niết Bàn thì chúng ta sẽ đạt được Nirodha Sacha, đó là diệt đế, và kinh nghiệm được diệt đế Nirodha Sacha. You practice, the 3 trainings beginning from Sila Sekha, then after that Samadhi Sekha, then Panya Sekha, step by step, until you realize Nibbana. Then you also realize Magga Sacha, the way of the practice leading to the cessation of suffering. Và như vậy chúng ta thực hành từng bước một đến khi chứng ngộ Niết Bàn, và khi mà chúng ta đạt được đạo tuệ thì như vậy chúng ta đã kinh nghiệm được là Magga Sacha, là đạo tuệ hay là đạo đế, hay là con đường mà dẫn tới diệt khổ, dẫn tới Niết Bàn. So they penetrate the Four Noble Truths. Và như vậy thì chúng ta có thể chứng ngộ hay là thấu suốt được tứ thánh đế. Okay, then the causes of diseases occurrence. Why the diseases occurrence according to this sutta and commentary? Because of lobha, dosa, moha. Not normal lobha, dosa, moha, abnormal lobha, dosa, moha. Then such kinds of diseases such as coronavirus, etc. appears in the world. Và những cái nhân sanh của bệnh tật ở đây là gì? Theo bài kinh này và theo chú giải thì đó là do tham, sân, si, lobha, moha, dosa, moha. Nhưng mà đây tham, sân và si ở đây đó là gì? Đó là những cái tham và sân và si bất thường. Và cái bệnh tật giống như là corona hay là COVID-19 ở đây cũng là do cái nhân của nó là do những cái tham, sân và si bất bình thường quá mức. So if you wish to escape from those kinds of diseases or sufferings, okay, then need to practice the 3 trainings successfully. Even if you can practice the first Sila Sekha successfully, then you will be able to prevent those kinds of diseases not to arise in you or your family or your country or the whole world. Mà nếu mà như chúng ta muốn thoát khỏi tất cả những cái sự khổ này thì chúng ta phải thực hành viên mãn 3 cái sự thực hành, và ngay kể cả khi mà chúng ta chỉ thực hành viên mãn cái giới thôi thì chúng ta có thể giúp được lợi ích rất là nhiều cho chúng ta, cho bản thân chúng ta, cho gia đình chúng ta, cho thân quyến của chúng ta, cho quốc độ của chúng ta, để thoát khỏi những cái sự khổ đau, những cái dịch bệnh hay là những cái căn bệnh, những cái tai họa như vậy. Okay, then if a few people take the practice the Sila Sekha, etc.,
especially Sila Seka, if they can maintain Sila purely, then they can prevent those diseases not to arise in them or their family. Then if many people maintain the 5 precepts or respective precepts not to break, then because of Sila, Shua, they will not fight each other, they will not kill each other. Or because of Sila, the pandemic disease also will not appear in the world. Và nếu chỉ một số ít người họ giữ giới thì họ sẽ không có những bệnh tật phát sinh đến họ, và một số ít người giữ giới thì cũng không có bệnh tật phát sinh đến cho gia đình của họ ấy. Nhưng mà có nhiều người giữ giới thì sẽ không có những cái chiến tranh xảy ra, họ sẽ không muốn giết chóc lẫn nhau và sẽ không có những cái căn bệnh xuất hiện. By knowing what is the cause of occurrence of diseases and what is the Buddha's way of treatment for this, may be able to follow the Buddha's instruction, the Buddha's treatment, may be able to practice treatments of the Buddha's instruction, then may you be able to attain Nibbana as soon as possible. Sadhu, sadhu, sadhu. Và mong khi mà chúng ta đã biết được cái nhân sanh của các bệnh tật và cách chữa trị theo lời dạy của Đức Phật, thì mong tất cả chúng ta có thể đủ cái khả năng thực hành 3 cái thực hành giới định tuệ, và mong tất cả chúng ta có thể thoát khỏi tất cả những bệnh tật khổ đau, và mong tất cả chúng ta có thể chứng ngộ niết bàn nibbana. Sadhu, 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 sadhu. Nam mô Buddhaya, Nam mô Dhammaya, Nam mô Sanghaya. Now is the time for question and answer. Please send your question to our chat box, Google Doc, and we will send the question to Sayadaw. Bây giờ đã tới phần hỏi đáp. Ban tổ chức xin quý vị gửi câu hỏi vào chat box, Google Doc để ban tổ chức chuyển đến ngài Sayadaw. Sadhu, sadhu, sadhu. Sadhu, sadhu, sadhu. Sayadaw, we have received many questions. And may I share the screen, Sayadaw? Yeah. A question in Vietnamese, so I will translate into Vietnamese. Yes. Câu hỏi đầu tiên đó là từ Trúc Lực. Nguyên nhân xảy ra đại dịch Covid gây khổ cho tất cả địa cầu và những người đã chết, có phải họ cùng tạo nghiệp nên có duyên tương ưng cùng nhau chết hàng loạt hay không? Venerable Sayadaw, the question here, they ask Venerable Sayadaw, is that mean for nowadays, the COVID-19, so many people die, and because they do akusala karma together, because of that, so they have the karma vibhaka together and encounter the COVID-19. The question is, because of they do the akusala karma together in the past or not? Yes. Not because of the result of akusala karma only. Okay, this kinds of pandemic appear from time to time, appear in the world since 500 years of human lifespan. Okay, then not all the times, from time to time appears. When it appears, so many people dies. Because of maybe the result of akusala karma also, but not only this. Because of the nature of kappa, okay, 3 catastrophes. Cái này nó có thể là xảy ra bởi cái nghiệp bất thiện akusala karma, nhưng không hẳn chỉ đơn thuần là họ làm cái nghiệp bất thiện cùng với nhau. Và cái thời kỳ dịch bệnh này xảy ra trên thế gian, đó là lần này có lần khác,
nó xảy ra, đó là đặc điểm tự nhiên, lần này qua lần khác cái dịch bệnh này có thể xảy ra, hay là chúng ta có là ba cái tai họa nó xảy đến, hết lần này là qua lần khác. Just now I already explained, these three things, Adama, Raga, Udama, Loba, and Mecha Dhamma appear since the 500 years of human lifespan and the declining world. Then such kinds of, Satandra Kappa appears of a period of weapon wars, Rogandra Kappa pandemic diseases, Tobekandra Kappa famines can appear in the wars from time to time. When this appear, although and are very virtuous, their morality is quite good. They also have some concentration. Even they also can pass away during these periods. Và như Sero đã giải thích từ ban đầu, đó là có ba cái Adama, Raga, Visamaloba và Michadama. Ba cái sự kiện này xảy ra, ba cái pháp bất thiện này xảy ra, đó là cái tham quá mức, tham ái, tham dục quá mức, tham quá mức và cái sự thực hành không chân chánh xảy ra. Thì nó bắt đầu từ khi mà cái tuổi thọ con người giảm xuống còn 500 tuổi thì hết lần này lần khác nó sẽ xảy ra, và tất cả những cái bệnh dịch nó cũng xuất hiện trên thế gian, và nó cũng hết lần này qua lần khác nó xảy ra. Mặc dù là trong cái thời kỳ này thì cũng có một số người họ giữ giới và họ cũng có định, nhưng mà họ cũng sẽ chết. During the Buddha times, when such kinds of pandemic diseases happened in their city, then the parents asked their sons to break their walk and go away from this place. Then they can be free from this pandemic diseases, etc. Then if they don't care, then they also get infections. Then although their morality is pure, still can die. Okay? Và trong thời Đức Phật cũng vậy, là cũng có một cái câu chuyện, đó là cha mẹ của người đó bảo đứa con trai phải phá vỡ tường và chạy trốn đi vì cái bệnh dịch. Mặc dù trong thời gian đó là người ta có giới, mặc dù người ta có giới như vậy, nhưng mà nên người ta vẫn có thể chết do dịch bệnh. Nên là trong câu chuyện thời Đức Phật cũng đã có là cha mẹ là bảo đứa con đẩy cái tường để chạy trốn, để trốn khỏi cái bệnh dịch đó và để có thể sống sót. Okay, if you don't want to experience that one, what should you do? Then trying to fulfill the three trainings. If there are many people who are fulfilling these three trainings successfully, they can be able to destroy the defilements. Okay, Lobha, Dosa, Moha. Or they can reduce Lobha, Dosa, Moha. Or then, because of lack of Lobha, Dosa, Moha, defilements in human's mind, then they will not make such kinds of problem. Then pandemic disease also will not appear frequently in the world or will not be serious. Và như vậy thì con người ta làm sao để tránh khỏi những cái bệnh tật này? Thì đó là tất cả chúng ta nên thực hành ba cái sự thực hành, và bởi cái sự thực hành này thì chúng ta tất cả những cái phiền não, những cái tham ái, tất cả những cái bất thiện pháp sẽ giảm xuống, và do cái bất thiện pháp giảm xuống và khi mà có giới hành như vậy thì tất cả những cái dịch bệnh từ từ nó sẽ giảm bớt, và dịch bệnh sẽ không còn xuất hiện trên thế gian. Yes, there đó. And another question. Xin hỏi câu thần chú hữu hiệu nhất để người bệnh được tiêu trừ bệnh tật là gì? Venerable said đó, do we have any mantra to chant to able to kill all the diseases or the sickness? This one, okay. Buddha gave Bojjhanga Sutta. Okay, Bojjhanga Sutta. When the Venerable Kassapa was seriously sick, then the Buddha asked the Buddha encouraged them to recite Bojjhanga Sutta. Is it? Venerable Moggallana also in the same way. The Buddha, he himself also, when he was sick,
then the Buddha asked Venerable Sutta to recite the Bojjhanga Sutta. And they are the Buddha's mantra. After listening to those Bojjhanga Sutta, they recover from the illness. Another one is next time I may explain, Venerable Girimananda or Girimananda. Venerable Girimananda also, Venerable Girimananda was sick seriously. Then the Buddha taught the 10 possessions. Or 10 possessions, for example, Anisasanya, the possession of impermanence, etc. Then when he listens to those 10 possessions from Venerable Ananda, then he immediately recovers from illness. So those Bojjhanga Sutta or Girimananda Sutta, etc. can be called as Buddha's mantra. I don't know the other mantra. Trong bài kinh như Seda nói là chúng ta có bài kinh thần chú ở đây, đó là gì? Là Bojjhanga Sutta, là bài kinh giác trì, là trong khi mà ngài Mahamonggalana là ngài Một Kiền Liên, ngài Đại Một Kiền Liên, ngài có bị bệnh và ngài được nghe bài kinh này và ngài khỏi bệnh. Và trong khi Đức Phật chính bản thân ngài cũng bị bệnh và được ngài Chunda tụng cho bài kinh Bojjhanga Sutta và Đức Phật cũng đã khỏi bệnh. Và đấy chính là cái mantra hay là cái thần chú mà của Đức Phật. Và trong trường hợp nữa, trong bài pháp sau thì thầy sẽ giảng về bài kinh Girimananda Sutta. Bài kinh này cũng sẽ giải thích về 10 cái tưởng trong khi mà ngài Đại Đức Girimananda, ngài đã bị bệnh rất là nặng và Đức Phật đã thuyết ngài Ananda đã thuyết bài pháp, tụng bài kinh hay là câu thần chú là về trong bài kinh Girimananda về 10 cái tưởng. Ví dụ như là một trong cái tưởng đó là về vô thường. Và như vậy thì ngài Girimananda đã khỏi bệnh. Thì có 2 bài kinh là như Sayadaw có nói, đó là bài kinh Bojjhanga Sutta và bài kinh Girimananda Sutta thầy sẽ giảng vào bài pháp 6. Thì đây là 2 cái câu thần chú hay là mantra. Thì đây là thầy chỉ biết 2 cái thần chú này thôi, còn thần chú khác thầy Sayadaw không có biết. Sadhu, sadhu, sadhu. Vấn đề Pháp Thắng câu hỏi tiếng Việt có sẵn trên màn hình, mình khỏi đọc cũng được vấn đề. Ok, yeah. Thì mọi người đều đọc được màn hình đúng không? Yeah. Những bạn gái. Venerable Sayadaw, may Sayadaw practice me. I am a married beginner, practice Anapanasati. So how can I balance the Saddha and Panya and Samadhi and Viriya? Sadhu, sadhu, Sayadaw. Actually, when they practically practice Anapana meditations or any other meditation subjects with the strong intentions, they want to be successful in meditations, okay, strongly. Then with this good intention, when they practice Anapana or any other meditations, then their Saddha, Viriya, Sati, Samadhi, Panya will become stronger and stronger. Usually they become balanced automatically. And when they are balanced each other, then they can meditate comfortably and peacefully. Okay, they can meditate comfortably and peacefully. If they are not balancing each other, then they feel uncomfortable or they cannot meditate comfortably and peacefully. That's why without practicing, it is impossible to be balanced between those. Okay? Khi mà thực hành thiền hơi thở, hay thiền sinh muốn thực hành thiền hơi thở, hay bất kỳ đề mục thiền nào, thì họ có một cái mong muốn để thực hành thiền tốt hơn. Và trong khi thực hành thì dường như là mọi lúc thì tất cả những cái căn này sẽ quân bình một cách tự nhiên. Nhưng mà trong một số trường hợp thì nó lại không quân bình một cách tự nhiên và một cái nào đó sẽ mạnh hơn. Nhưng mà cái điều quan trọng ở đấy là chúng ta phải thực hành. Bằng cái sự thực hành thôi thì nó sẽ quân bình. Còn nếu mà chúng ta không thực hành thì sẽ không thể nào mà quân bình được những cái căn này.
If we need to explain the balance of this controlling faculty, it may take a long time. But briefly, okay, Saddha and Pinya, if you have strong faith, Saddha, but weak wisdom, then you will believe, the Muddha Pasana. Muddha Pasana means, like, for example, God, Creator, or other people who can help you, etc., who can save you, etc. Is it? Actually, if they can help us, then sure, you wish, okay, please help me not to infect any coronavirus infections, etc. Okay, but you have, they have faith, strong faith, but weak wisdom, or they believe such kinds of God or Creator, etc. Then another one is, that you have strong wisdom, but weak faith. Then what can happen? Without doing anything, without practicing, we can attain a kind of happiness, etc. Without practicing, no need. Okay, for example, without offering, then we can also have kusala with good mind, etc. Okay, me, they have some wisdom, but weak faith, etc. Và để mà giải thích yes, sir. Okay, brilliant. Và để mà giải thích về cái sự làm thế nào để cân bằng, để quân bình các căn này thì nó sẽ cần đòi thời gian rất là dài, nhưng mà nói tóm tắt lại, thầy có thể Sayadaw có thể giải thích một cách tóm tắt, đó là nếu một người mà có cái tín tâm, cái saddha mà mãnh và trí tuệ lại yếu thì người đó có thể rất là dễ tin lầm. Ví dụ như người đó có thể tin vào thượng đế, có thể tin vào đấng tạo hóa, và người ta có thể tin rằng là ai đó, một cái đấng nào đó có thể giúp họ ấy, có thể là loại bỏ được corona như là COVID-19, hoặc là nếu trong trường hợp mà họ có cái trí tuệ mạnh và cái đức tin saddha yếu thì trong lúc đó họ có thể nghĩ rằng chỉ cần bằng cách tư duy là thiện pháp, không cần thực hành cũng có thể bằng cách tư duy thôi là cũng có thể chứng ngộ, không cần sự thực hành. Đó là khi mà có cái trí tuệ mà mạnh quá nhưng mà cái tín thì lại yếu, thì đó là một cái nói tóm tắt về cái sự tín, saddha và trí tuệ. Yeah, you should also try to balance between virya, effort, and concentration, samadhi. And how to balance? Only just practice meditation with the mindfulness. When your mindfulness becomes stronger, they will automatically be balanced. Và làm thế nào? Và làm như định là samadhi và viriya, làm thế nào để quân bình được samadhi và viriya khi mà nếu mà chúng ta có cái sati, chánh niệm mạnh. Khi mà có chánh niệm mạnh như vậy thì samadhi và viriya, định và tinh tấn sẽ tự động quân bình. Okay, if they are not balanced, what will happen? Then effort is very strong, concentration is very weak, then you will have a lot of restlessness or wandering thoughts. If concentration is very strong, effort is very weak, then you will fall asleep frequently. In this way, then mindfulness will be balanced between those two things. Okay, saddha and pinya, virya and samadhi. So mindfulness is very important. How to get the mindfulness or practice the mindfulness or breathing meditation, etc. Practice regularly, then your mindfulness will automatically become stronger. Và trong trường hợp mà định và tinh tấn không có quân bình thì sao? Nếu mà trong trường hợp mà định nhiều, mà định mà trội, mà tinh tấn yếu thì lúc đó thiền sinh có thể rơi vào trạng thái hôn trầm. Và nếu mà khi tinh tấn mạnh quá và định yếu thì lúc đó có thể dẫn đến phóng tâm. Nhưng mà trong trường hợp này thì có sati là chánh niệm sẽ quân bình giữa định và tinh tấn, và giữa tín và tuệ. Như vậy thì chúng ta phải thực hành và có chánh niệm thì nó sẽ quân bình giữa định và tinh tấn.
tín và tuệ. Yes, đó, sadhu, sadhu, sadhu. And câu hỏi tiếp theo. Now, Venerable Sayadaw, in this pandemic and also the famine and many sufferings everywhere, there's so many suffering in our mind, a lot of worry, a lot of uncomfortable, and very difficult to concentrate generally because around us so many of people die, a lot of dangers. And Venerable Sayadaw, may Sayadaw teach us which meditation subject to accumulate the parami in this time. Yeah. And then by lesson is this Dhamma talk, you understand how to solve the problem. Okay, then practice these three trainings, especially keep 5 precepts not to break. Okay, and also according to the conditions, you need to follow the the instructions to prevent those diseases. For example, wear your mask, wash your hands, stay distances, etc. Is it? Stay far away from each other, etc. They are also very important. Their presence karma. So morality is also very important. That already happened in the world because of strong lobha, dosa, moha of human beings. Then what we can do is, okay, that we try to do, we need to follow the instructions. And also trying to keep 5 precepts. Okay, then the other, for example, recite some Buddha's mantra, such as Bojjhanga Sutta, Thirimananda Sutta, with the intention to escape from or to not to experience those diseases. Then can be. Okay? Và như Sayadaw đã nói thì trong bài pháp, học xong bài pháp này thì chúng ta có thể biết được rằng chúng ta phải thực hành như thế nào. Thì chúng ta hãy thực hành 3 cái sự thực hành và chúng ta phải nghiêm chỉ giới. Thì với cái giới trong sạch như vậy thì chúng ta có thể, hoặc là với một cái nữa đó là khi mà và chúng ta phải theo cái sự hướng dẫn của bác sĩ nữa. Của sự hướng dẫn đó là gì? Đeo khẩu trang, rửa tay và giữ khoảng cách. Và tất cả những hướng dẫn đó cũng rất là quan trọng. Và đặc biệt là chúng ta phải nghiêm chỉ giới luật và tất cả những cái hướng dẫn, ví dụ như giữ khoảng cách, rồi và đặc biệt là chúng ta cũng phải giữ giới, điều đó là điều quan trọng. Và nữa là đó là chúng ta phải tụng những bài kinh hay là mantra. Đó là bài kinh Bojjhanga Sutta. Bài kinh này cũng rất là quan trọng. Chúng ta đọc bài kinh Bojjhanga Sutta hàng ngày. Yes, Sayadaw. And the next question, Sayadaw. Dear Sayadaw, dear Bhante, can the Metta Bhavana and the Buddhanussati can kill sickness? Can one person proactively make his wholesome karma, which has been already accumulated, bear fruit in this very life by wishing? For example, he made a wish, by all the wholesome karma I have already. Maybe the question here is, can the Metta Bhavana and Buddhanussati kill sickness? Sure. Any meditation subjects can cure any sickness. For example, when you practice Metta Bhavana or Buddhanussati's Bhavana, then when you become skillful with those meditation objects, then your mind will be peaceful. You can attain certain levels of concentration. For example, you can stay with Metta meditation objects peacefully for a long time. Buddha's quality objects peacefully for a long time. At that time, your mind is very clear, no defilements. So because clear mind, Chaite, Pasidite,
Lohita Prasiddhati. When your mind is very clear without defilement, then this clear mind can produce the blood circulations. Okay, blood circulation will be okay in your body. Then because of this, then serious sickness also will disappear or will reduce. Bất kỳ đề mục thiền, bất kỳ đề mục thiền nào cũng có thể làm chúng ta chữa khỏi một số bệnh. Ví dụ như là khi mà chúng ta hành thiền tâm tử Metta Bhavana hay là Buddhanusati niệm ơn Đức Phật, thì khi mà chúng ta hành thiền tâm tử, đơn giản ví dụ như chúng ta hành thiền tâm tử, khi chúng ta đạt tới định nhất định thì tâm được trong sáng, mà với cái tâm sáng, cái tâm định tĩnh như vậy thì sẽ tạo ra làm cho máu huyết lưu thông, và những tâm trong sáng, tâm an tĩnh như vậy làm cho máu huyết được lưu thông tốt, máu được lưu thông tốt, thì như vậy có thể làm giảm hay làm khỏi một số những cái căn bệnh. Thì bất kỳ đề mục thiền nào, nếu mà khi chúng ta hành thiền thực hành và đạt tới mức định nhất định, tâm của chúng ta được sáng rõ, được trong sáng, được thanh tĩnh, thì cũng có thể làm giảm hoặc là chữa khỏi một số bệnh. Yes, Sarah, and Another. yes, Sarah. Yeah, another question, Sarah. Yeah. Just now the question is still remaining, is it? The same, Sarah. Yeah, the same question. Yes. Okay. Yes. No. It is different question, Sarah. I'm sorry. Yeah. Dear Sarah, the sutta mentioned that some stories in which people cure sickness by speaking of the true word, sacha, or making a truthful statements. Can we apply this method to cure sickness, dear Venerable, dear Bhante? Sadhu. Okay, yes, can. But for example, now you experience a kind of suffering or difficulty or disease. You only just immediately do the truthfulness. It is not powerful. Okay. For example, you observe the 5 precepts not to break since young. Then what can happen? You have a kind of difficulty or sickness. Then you can do the truthfulness. Okay, such a since young age, since my young age, I maintained the 5 precepts not to break until now. Because of this such a truthfulness, then may I recover from this illness as soon as possible. In this way, possible. You experience the difficulty or disease, a cancer disease, sickness, but you do a kind of the truthfulness now only. It is not powerful. Then probably not easy to recover. Okay. Yes, đó. Và câu hỏi đây, nếu mà trong một số bài kinh có nói về kinh nguyện với cái sự chân thật này có thể chữa khỏi bệnh, với lời nói chân thật này là nguyện tôi khỏi bệnh, thì sự việc này, cái nguyện này là như thế nào, với lời nói chân thật này là như thế nào? Và Sedo có nói nếu mà chỉ nguyện với lời nói chân thật hiện tại bây giờ thôi thì nó chưa có đủ mạnh. Ví dụ như ở đấy, trong khi đó khi mà chúng ta đã giữ giới từ nhỏ đến bây giờ là chúng ta giữ giới và nghiêm chỉ giới, và nếu mà trong lúc bây giờ chúng ta gặp cái sự khó khăn nào đó và chúng ta nguyện rằng với cái sự từ nhỏ đến giờ tôi đã giữ giới với lời nói chân thật như thế này, nguyện cho chúng ta vượt qua được những cái khó khăn như vậy, thì nếu như vậy thì nó mới có đủ cái sức mạnh dựa trên cái lời nói chân thật. Còn nếu mà chỉ nói về cái hiện tại thôi, cái sự thật ở trong hiện tại này thôi, thì nó chưa có đủ cái sức mạnh. Yes, sir. Still, you know this one. There's also one story, but not so much time, is it? Okay. Brief story. Me, you know, in ancient times, you know, there were 2 brothers. Younger brother is Chekana. His name is Chekana. Then his mother was seriously ill. The doctor says if she can eat rubbish meat, raw meat, rubbish meat, okay, then she will recover from her illness.
Then because of this, the brother asked the younger brother Jackanas to find the rabbit meat. Then he went to the forest. Okay. Then, he saw the rabbit in the forest. The rabbit cannot run away because of his feet tied by the creeper. Creature, okay? Creeper. Yes. Okay, then he catch the rabbit. Then he prepared to kill the rabbit. Then he realized, I maintain the Panatipata, okay? The precepts not to kill living beings since young. But because of mother's sickness, if I kill, then I will break. Then he also feel pity, compassion to this rabbit. Then he decided not to kill. Okay, I will release the rabbit. I will not kill. Because of my mother's sickness, if I kill other beings, it will be Panatipata. Then he decided and he speak the truthfulness. Okay, then he went back to he released the rabbits. Then without rabbit meat, he went back to his home. Then he also explained his these conditions. Then his brother scolded him, why you release the rabbit? Then he says the truthfulness in front of his mother. Okay, although I met the rabbit, I have chance to kill the rabbit. Because of mother's sickness, if I kill the rabbit, it will be Panatipata. Because of this reason, I didn't kill the rabbit. And since young age, I maintain Panatipata, not to kill living being until now. Because of this reason, may my mother's illness recover, or my mother recover from this illness. Then after his truthfulness, then his mother immediately recover. Okay, Và powerful. Yes, và Sero sẽ kể một câu chuyện ngắn ở đấy. Đó là có hai anh em, đó là có người em đó là Chakana, và hai anh em này có người mẹ đang bị bệnh. Và khi người anh với người em mới đi đến gặp có một vị thầy thuốc, và vị thầy thuốc bảo là phải có thịt thỏ thì mới có thể chữa khỏi bệnh cho bà mẹ. Và người anh này mới sai người em đi bắt con thỏ, và vị Chakana này đi tìm con thỏ, và vì đó đã bẫy được con thỏ bằng cái sợi dây leo và buộc cái con thỏ này, trói con thỏ lại, và vì đó đã chuẩn bị sẵn sàng để thịt con thỏ. Nhưng mà vì đó mình nghĩ rằng từ bé đến giờ là ta đã giữ giới không sát sinh, và nếu bây giờ bởi vì mẹ của mình cần thịt thỏ mà ta phải giết hại chúng sanh này thì sẽ phá vỡ cái giới gọi là Panatipata là sát sinh, thì là đứt giới thì như vậy vì đó mới quyết định là thả con thỏ đi với cái lòng bi mẫn của vị đó, trong tâm vị đó khởi sanh, và vì đó đã thả con thỏ này đi. Và sau khi mà về đến nhà thì người anh trai mới hỏi Chakana là con thỏ đâu, thịt thỏ đâu, thì vị Chakana này đứng trước người mẹ và người anh trai, và Chakana mới nói rằng vì đó đã thả con thỏ đi, và vì đó cũng phát lời nói lời nguyện chân thật trước mẹ và anh trai. Và Chakana mới nói rằng với nói chân thật từ bé đến giờ là tôi chưa bao từng sát sinh, không phạm giới sát sinh Panatipata. Với lời nói chân thật này thì mong mẹ của tôi khỏi bệnh, và với cái năng lực của lời nói chân thật này thì mẹ của vị Chakana đã khỏi bệnh. Yes, sir. Okay. Yes. Bành tê có mọi người thỉnh Bành tê nói chậm chút xíu, có người nghe không kịp. Sadhu. Venerable Sero, before I know the Theravada Buddhism, I often got illness, and the body are very weak.
and also very scary, and also when going outside a lot of accident. And one time she almost died because of accident. But after she know the Theravada Buddhism and practice meditation, keep precept, dana, listen to Dhamma, and learn the Dhamma. And after that, she feel that she had all those things become reduced a lot. And the question here, Venerable Sayadaw, because of kusala, I accumulate so that all the akusala vibhaka start to reduce. So is that correct, Venerable Sayadaw? Yeah, correct. That's good. The answer is very short. Đúng rồi vậy đó. Câu trả lời đây rất là ngắn. Đúng như vậy. Yes. Yeah. Venerable Sayadaw, may Sayadaw explain clearer, because I am listening, because the COVID-19 pandemic, because of the moha of the people, and because of a lot of akusala of the people increase more and more, and also because of panatipata, because of musavada, because of surameraya, because of micha, because of sexual misconduct, because of stealing, more and more nowadays. Is that true, Venerable Sayadaw? Yes, sure. Because the lobha, dosa, moha. Okay, lobha, dosa, moha, such kinds of disaster appear in the world. Such kinds of pandemic diseases appear. Such kinds of weapon wars appears. Also, famines, shortage of food appear in the world, around the world. Okay, then I cannot avoid the declining world. From time to time will appear. You know that about 100 years ago, about 50 years ago, then they were also fighting each other, or there are also a kind of pandemic. Now also fighting each other. There are also a kinds of disease, coronavirus disease. Then sure later also will appear from time to times. So what we can do is not to experience such kinds of catastrophes. The only way is to reduce, to destroy the lobha, dosa, moha, or to reduce lobha, dosa, moha. So what should we do? To be able to destroy to be able to remove lobha, dosa, moha, or to be able to reduce the lobha, dosa, moha defilements, then only just 3 trainings Buddha's teachings can help. Thì ngài Sayadaw nói rằng thì đúng là như vậy, bởi vì trên thế gian là tất cả những cái tham sân si của người ta trở nên rất là lớn mạnh. Chính vì tham sân si này, chính vì thế nên là ba cái tai họa nó sẽ đến. Đó là cái tai họa trong cái thời kỳ mà chiến tranh vũ khí xảy ra, và cái tai họa nữa đó là trong thời kỳ mà nạn đói xảy ra, và cái tai họa nữa, tai ương nữa đó là những cái bệnh dịch xảy ra trên thế gian không chỉ một lần, và hết lần này đến lần khác thì những cái bệnh dịch này liên tục xảy ra trên thế gian. Và như vậy, và nếu mà có cách nào để vượt qua để chúng ta không phải kinh nghiệm những cái bệnh dịch này, những cái sự khổ đau này, đó là chúng ta phải thực hành 3 cái sự thực hành, nhất là để giảm thiểu tất cả những cái tham sân si, hoặc là có thể nhổ bỏ tận gốc tất cả những cái tham sân si. Đó chính là cái cách duy nhất mà Đức Phật dạy chúng ta, cách duy nhất mà chúng ta có thể loại bỏ, chúng ta có thể để loại bỏ tất cả những cái bệnh tật. Đó là chúng ta phải loại bỏ được tham sân si, hay là làm giảm thiểu tham sân si. Và chúng ta cũng thấy như vậy là hết lần này qua lần khác thì trên thế giới này vẫn còn những cái sự chiến tranh. Giống như là 50 năm trước hay 100 năm trước, người ta cũng có những cuộc chiến tranh và cũng rất là nhiều người chết chóc. Thì như vậy Đức Phật dạy chúng ta cùng cách duy nhất là thực hành 3 cái sự thực hành giới, định, tuệ, và để nhổ bỏ được tham sân si, hay là làm giảm thiểu được tham sân và si. Yes, đó. Yes. Nơi mình sinh ra có nhiều. And the second part of the question is Venerable Sayadaw, in
because of karma vibhaka, so we are reborn in the Europe country where there's no Buddhism, and reborn in the Africa where there's a lot of famine, hunger, not enough food, and also reborn in the middle of Vietnam, where the place where many flood, many of the disaster, because of our own karma. So we reborn in such type of place. So is that true? Say it all. So is that because of karma? So we reborn in the place where, like Europe or in Africa? Most of the main reason is because of karma. Okay, past karma. Actually, this is called karma. You reborn as a human being. Okay, you are reborn as a human being. This is called karma. But the place also, okay, although you are reborn in other place where there's no, for example, Buddha's teachings, etc. But when your good karma sent, then you can meet with the Buddha's teaching, or you can also practice, or etc. Or not only this, okay? Actually, all human beings are reborn because of their good karma. But depends on their wishes or their wishes or their paramis, okay, whether they can practice 3 trainings or not, it may be different. Some they only just want to enjoy with the sensual pleasure possible according to their wishes in the past. Okay, but some they want to practice meditation to escape from those sensual pleasure or suffering, or they may also have chance. Something like that depends on their parami and wishes. Yes, sir. Và như vậy cái đầu tiên thì đúng là do nghiệp, nhưng mà tất cả chúng ta khi mình tái sinh làm người thì chắc chắn là do cái thiện nghiệp chúng ta đã từng làm. Do cái thiện nghiệp từng làm nên là chúng ta được tái sinh và làm người. Còn tái sinh vào làm người ở nơi đâu, tại cái nơi nào thì đó là do cái mong muốn của tùy từng người, nên là người ta tái sinh vào những cái nơi như vậy. Và bởi vì chắc chắn là do cái thiện pháp chúng ta đã từng làm nên chúng ta mới được tái sinh làm người. Và một số thì người thì họ muốn, do cái mong muốn của họ, cái nguyện ước của họ là tái sinh và họ chỉ muốn được là hưởng thụ thôi, hưởng thụ cái này cái kia. Và một số thì họ chỉ mong muốn là được thực hành 3 cái sự thực hành và giới định tuệ để thoát khỏi tất cả những cái khổ đau. Thì cái điểm chính ở đây đó là do cái nghiệp thiện nên là chúng ta tái sinh được làm người. Nhưng mà tái sinh ở nơi nào đó thì do tùy cái mong muốn của họ. Còn có một số thì là chỉ có mong muốn là tái sinh, được sinh ra làm người và để thực hành thiền, thực hành giới định tuệ. Còn một số thì họ muốn được sinh ra và chỉ muốn được hưởng thụ thôi, hưởng thụ những cái dục lạc. Yes, đó. So, bây giờ thì đã hết những cái câu hỏi. Said another question. Venerable said, when I practice meditation, do I necessarily have to sit double cross, lotus pose, or just đó? Để thâm nhập thông tin tiếp. Ok, sư Nhân cho slide xuống đi. Dịch cân kinh hoặc là dưỡng sinh cho khỏe tốt hay không? Không biết dịch cân kinh nghĩa là gì. Venerable said, when practice meditation, do I need also practice qigong to increase my physical body, physical health? No problem. Then you can also do the physical exercise, okay, bodily exercise to be strong, to have the strong body. Then you can meditate for a long time. It is okay, no problem. We also doing some the bodily exercise. Ngài Sê-đo nói là trong lúc chúng ta có thể tập một số những bài tập thể dục, để cho có cái thân thể nó khỏe mạnh hơn. Thân thể khỏe hơn thì chúng ta có thể ngồi thiền được lâu hơn, tốt hơn. Không sao, chúng ta có thể tập thể dục, tập dưỡng sinh hay là
tập một số những cái bài tập thể dục về thân để cho thân chúng ta khỏe hơn, có thể ngồi tốt hơn, lâu hơn. Điều đó cũng được, không thành vấn đề. Yes, đó. Yeah. Câu hỏi tiếp theo. Người chết trong dịch bệnh như mắc Covid thường xin về cõi lành vì họ Venerable said đó, because of the people who infected by COVID-19, they are usually reborn in a good destination because of they are easily arise metta mind towards all the being. So Venerable said đó, may say đó, said đó, I have known one person who are dying in unconscious when during the time they got COVID infected and died. Người chết trong thời kỳ không có dịch bệnh như vậy. But when the person who died because of cancer also in the unconscious, but they have the metta towards their children, to their grandchildren. So like that, so where is their destination? Where will they reborn? So that can understand the question. Okay. This one depends on your the person's morality. Okay, if they can keep 5 precepts not to break, sure, because of morality, they can be reborn and go destination. Okay, if they are breaking morality, especially 5 precepts, although they die with the coronavirus or any kinds of reasons, then it is very difficult to be reborn and go destination. But have loving kind mettas to their son or children or their children. Usually, this is a kind of attachment. Okay, attachment. It is not so diverse. Then, okay, if they had the metta, I am experiencing this suffering. Then may they escape from this suffering. May they not be experience such kinds of suffering like me. Or if they have such kinds of mind, it is useful, right? Like a kind of metta. Okay. Then can divide. Can understand. For example, 5 precepts is very important. 5 precepts. If they can maintain. They break only just one time or something like this, but later they have intentions to keep, not to break, they don't break frequently, then it's okay. Yes. Ngài Seno trả lời rằng nếu mà người ta chết trong cái lúc mà người này có thực hành nam giới, giữ gìn nam giới, họ biết nam giới và giữ gìn nam giới, thì mặc dù họ chết cho tất cả cái bệnh gì đi nữa, bệnh do Covid hay là bệnh vì ung thư hay tất cả bệnh tật hay là bất kỳ vì bệnh gì, thì nó cũng rất là khó để mà tái sinh vào cảnh giới tốt. Nhưng mà tuy nhiên nếu mà người ta có cái tâm từ hay là người ta chết mà người ta lúc nào cũng người ta giữ giới, thì người ta có cơ hội để tái sinh vào cảnh giới tốt đẹp. Còn nhưng mà đối với cái trường hợp mà nói về tâm từ metta mà về con với cháu, thì đa số hầu hết nó thường rơi vào cái tình trạng đó là dính mắc nhiều hơn. Nhưng mà thực ra nếu mà cái người này có cái tâm từ metta tới con hay cháu mà mong tất cả họ thoát khỏi những cái khổ đau, thoát khỏi những cái đau khổ, cái sự khổ như mình ở đây, thì điều đó sẽ tốt. Và nữa là nam giới, nếu mà người này thực hành nam giới, giữ gìn nam giới, thỉnh thoảng họ có thể bị đứt giới, nhưng mà đứt giới rồi họ xin lại và thực hành giới trở lại, và họ giữ giới trong sạch như vậy, và có cái tâm từ thực sự là mong tất cả những chúng sanh khác không bị cái khổ như thế, thì chết với cái tâm từ và họ giữ giới được trong sạch như vậy, thì họ có thể tái sinh vào cảnh giới tốt đẹp. Cái điều này là quan trọng. Yes, đó. Câu hỏi tiếp theo. Khi thầy có giảng những đoạn dạ xóa. Venerable said đó. So just now said in the Dhamma talk said in the yaka, in the release, in the yaka realm, they release a lot of yaka, very powerful yaka, who can eat the human being. So all those yaka, they appear in which type of form? Look like human being, or
It look like the yaka inside the picture. Look at very, very ugly in the picture what we usually see, you know. So that's the first part of the question, you know. So how yaka look like? Look like human being or look like the very ugly, like in very fear, like inside all those pictures we saw. Yes. Not like human beings, but if they are powerful, there are many different kinds of yakas. Some are powerful, some are not powerful. If they are powerful, sure, they can disguise as a human being, etc. Possible, okay? But there are also different kinds of yaka. If they are not powerful, their appearance will be ugly. If they are powerful, then they are like Deva also, etc. Is it? So then when they comes to human world, probably they want to make trouble. Okay, they want to make trouble in the human world. They like the human beings meet. They have chance during this time. During this time, then the human being, for example, human being die because of a pandemic disease or something like this, because of this smell, or because of this smell, or then many more and more yaka comes to human world, then they can also eat something like this. So because of this reason, sometimes we also need to recite the Ratana Sutta to prevent this one. Yes, sir. Thì dạ xoa thì nhìn không có giống người, nhưng mà có rất là nhiều loại dạ xoa, rất là nhiều loại dạ xoa khác nhau, dạ khác nhau. Và có những cái dạ xoa thì có những thần lực lớn và bé khác nhau. Những mà dạ xoa mà có những thần lực lớn thì những dạ xoa này có thể biến hóa thành nhìn giống như là người. Và những dạ xoa mà có thần lực ít thì nhìn xấu xí, và dạ xoa mà có năng lực lớn mạnh thì nhìn có thể là giống như chư thiên vậy. Và dạ xoa đương nhiên là khi mà đây là cái cơ hội tốt, cái cơ hội của họ để xuống con người. Và bởi vì cái mùi hôi thối của những xác chết, có rất là nhiều mùi hôi thối của xác chết như vậy, nên là dạ xoa họ bắt đầu họ được xuống vào, bắt đầu đây là cơ hội của họ để ăn những cái thịt này. Và dạ xoa thì cũng nhiều loại khác nhau, là do những cái năng lực của họ nên một số dạ xoa có phước báo lớn, dạ xoa có oai lực lớn thì nhìn có thể giống như là chư thiên nữa, và họ có thể biến hóa là như là trở thành con người, có thể là như vậy. Có nhiều dạ xoa khác nhau. Yes, I know. And the second part of the question, when we practice three training, Sila, Samadhi, Panya, we can avoid all the diseases. But this one is not all the time true, because of another karma. So is that so, said all? Yes. The question is when we practice three training to avoid the sickness or the illness, but this is not all the time true, because of another karma. So the question here, the questioner asks, so is that what he's thinking is true or not, or is correct or not? Yeah, we think like that. Because not the practice if they have, the very serious bad karma, this karma also have chance to produce a result in this past sense. So although they are practicing, three trainings, okay, they will escape from suffering when they realize Nibbana, etc. But sometimes they can not overcome their bad result of karma, the result of bad karmas, is it? Sometimes can happen. Many. Mà thầy nói là Sê-đo nói rằng đúng là như vậy, bởi vì có một số người có cái nghiệp bất thiện rất là nặng trong quá khứ, và bây giờ cái nghiệp bất thiện nặng này, nghiệp bất thiện lớn này nó cho cái quả. Chính vì vậy nên là người ta đã bị đối diện, người ta cũng phải chịu cái quả của cái nghiệp này. Mặc dù có thể là người ta sẽ giữ giới
hành thiền hoặc là thực hành 3 cái sự thực hành, nhưng mà do cái nghiệp quá khứ, cái nghiệp nặng quá khứ nên người ta vẫn phải chịu cái nghiệp, kết quả của cái nghiệp này. Có câu hỏi nhưng mà không biết ngài còn cái được. Thế rồi đó. Để đọc cho. Ok. Câu hỏi tiếp theo là của cư sĩ Hoàng Hạnh. Bạch ngài, xin ngài chỉ dạy cho con ngồi thiền có nhất thiết phải ngồi kiết già không ạ? Con cảm ơn thầy. Venerable said, when I practice meditation, so should I need necessary to sit double cross lotus pose or not? Yes, that is the question, sitting still. Yes, sitting, lotus posture. So do I need to sit like that? Yeah, lotus pose. Yeah. Depends on your practice. Some they prefer the lotus postures. When they use this one, they can meditate for a long time comfortably. It is okay. Depends on their practice. Half lotus or full lotus is okay. Thì sư đó nói rằng nó phụ thuộc vào cái sự thực hành của mỗi người. Một số người thì họ ngồi kiết già họ thì ngồi được rất là lâu, một số thì họ ngồi bán già họ thì ngồi được rất là lâu. Thì như vậy là phụ thuộc vào cá nhân mỗi người, là chúng ta có thể ngồi kiết già hay là ngồi bán già, ngồi tư thế nào chúng ta có thể ngồi thoải mái được. Yes, Sư Nhân còn câu hỏi nào đâu? Sư Minh Nhân. Câu hỏi tiếp theo của một người tên là Sophie. Thưa ngài, một người bước từ tối ra sáng, rồi bước từ sáng vào tối. Như vậy nghiệp lực gì và làm thế nào để dứt trừ duyên nghiệp ấy? Hỏi giùm một người bạn. Cảm ơn ngài. Câu hỏi này không có rõ nhỉ? Bước từ sáng tới tối, bước từ tối tới sáng là sao? Do nghiệp gì và làm thế nào để dứt được cái nghiệp đó mình thì... Có nghĩa là bước từ tối ra sáng, từ sáng ra tối. Đã bước từ tối ra sáng rồi lại bước từ sáng vào tối. Thì do cái nghiệp gì mà họ lại làm như vậy, làm sao để dứt cái duyên nghiệp này? Câu hỏi nghĩa là từ thiện xong lại chuyển sang bất thiện chuyển sang thiện, đúng không? Đúng là như vậy không? Từ tối sang sáng, sáng sang tối thì mình không biết là cái gì đâu. The discussion I also a bit confused. I do not understand what's the meaning. Nghĩa là gì vậy? Và hành giả nào mà gửi câu hỏi này vui lòng gửi lại ha, cho tại vì không có rõ cái câu hỏi này. Không hỏi câu hỏi từ tối ra sáng, từ sáng tới tối nghĩa là sao? Câu hỏi tiếp theo. Kính thưa Sê Đo, xin ngài hướng dẫn cho con cách bắt đầu với thiền tâm từ. Trong lúc hành thiền, an tịnh hơi thở, con thấy khuôn mặt liên tiếp thay đổi và thấy xuất hiện bóng đen. Câu này cũng không có rõ lắm. Venerable said, may Sir teach me how to practice metta meditation. I practice meditation, but whenever I close my eye, I always feel some of the black shadow in front of my eyes. So, can Sir teach me how to practice meditation, metta meditation? Yes. Metta meditation is where we want talk. Okay. If you would practice metta meditations, then okay. Then later you can come here to practice metta meditation. Not only metta meditations, we also teach all meditation subjects here. Anapana, Kasina, Metta, Karuna, Mudita, Ubeka, Asubha, 4 elements all. Về đối tượng ở đề mục thiền tâm từ thì sẽ là phải dành riêng một thời pháp. Và nếu như mà quý vị mà cô muốn thực hành thiền tâm tử, hay là không những chỉ là từ bi hỷ xả và tất cả những đề mục thiền từ bi hỷ xả asubha bất tình, thì hãy đến dành thời gian và đến trường thiền. Thì ở đây trường thiền dạy tất cả những cái đề mục thiền định, tất cả mọi đề mục thiền. Là chỉ còn bây giờ thì nếu mà nói về nguyên về đề mục thiền tâm tử không á, thì phải dành một thời pháp, thầy sẽ giảng về sau. Okay, briefly, okay. When necessary, you should help other people with a gentle mind. Okay, there will be bodily metta, kaya kama metta. Okay, then when you speak, other people speak
gently with the loving kindness. Okay, there will be Vachi Kama Metta. Then with all the sense your loving kindness towards all beings generally. Okay, may all beings be free from dangers, or maybe you have no dosas to any people. You don't get angry with any persons or any beings. There will be mental matters. Okay, bodily matter, bhava matters, and mental matters. That's quite okay. Briefly, the systematic practice later. Okay. Và bây giờ Sero sẽ giải thích về một cách tóm tắt thôi, tóm lược thôi. Đó là ba cái tâm từ, đó là từ cái hành động về từ ái về thân, hành động từ ái về khẩu và hành động từ ái về ý. Còn sau này khi mà thực hành hệ thống thì Sero sẽ nói sau. Thực hành với cái tâm từ về thân là gì? Đó là những hành động tốt, hành động từ ái xuất phát từ thân chúng ta hành động đối xử với người khác với cái lòng từ bằng chính hành động của chúng ta, hành động từ ái của mình, thì đó là cái tâm từ thân. Và cái thứ hai nữa là những lời nói nhẹ nhàng, như là những lời nói từ ái, thì những lời nói với người khác bằng cái tâm từ thì đó là cái hành động từ tâm xuất phát từ khẩu của chúng ta. Và nữa đó là cái ý nghĩ, ví dụ như là chúng ta mong tất cả chúng sanh được cái sự hạnh phúc an vui, mong tất cả chúng sanh thoát khỏi khổ đau, thì với cái tâm từ mong tất cả chúng sanh thoát khỏi cái sự khổ đau như vậy, thì đó là cái tâm từ xuất phát từ ý của chúng ta. Thì đó là ba cái tóm tắt, thì ba cái hành động, ba cái từ tâm là xuất phát từ thân từ tâm, khẩu từ tâm và ý từ tâm. Còn nếu mà thực hành thiền một cách từ tâm từ cái hệ thống thì thầy sẽ nói sau, như là chúng ta sẽ thực hành sau. Đây là chỉ là một cái thực hành tóm tắt thôi, thầy nói tóm lược. Tiếp theo rồi. Xin mời anh, còn câu hỏi nào nữa? I still have one question, but now it's late. Bante will want to... Yes, Bante, sadhu, Bante. Bây giờ cũng trễ rồi ha, nhưng mà có một câu hỏi, thì câu hỏi cuối cùng nha. Okay. Kính thưa xe đó, trước tình hình đại dịch Covid như hiện nay, nhiều chùa tại Việt Nam tổ chức tụng đọc các bài kinh cầu an, trong đó có bài kinh Cho Báu, Ratana Sutta, như là lời nguyện cầu vượt qua tai nạn. Tuy nhiên, khi con đọc bài kinh Cho Báu này, đều nói về những phẩm chất tốt đẹp của Tam Bảo và của hạnh của chư tỳ khưu, của những người đang thực hành giới định tuệ, và kết thúc với câu kệ luôn kết thúc với câu kệ mong với sự thật này được sống chơn hạnh phúc. Vậy nên hiểu bài kinh này là sự tán dương cho những ai thực hiện theo lời dạy của Đức Phật trên con đường tìm cầu giải thoát, hay chỉ là tâm cầu nguyện tiêu trừ tai nạn mà không tự mình thực hành trên con đường giải thoát? Venerable said, in this COVID-19 pandemic, so many of the monastery in Vietnam, they have the ceremony chanting Ratana Sutta, but inside the Ratana Sutta always talk about the quality of the Buddha, the quality of the Dhamma, and the quality of the Sangha. But at the end of the sutta always say, may all the beings with the true, with this satcha, may all the beings be well and happy. So, should I understand that in this sutta is talking about the quality of the Buddha, Dhamma, and the Sangha, and all the people who are practice the Buddha teaching to the liberation. But modern. We just only wish to kill or to be free from the disease. So the question here means this one is more on the practice. Then just only wish to be free from the disease. So is that they understand it correct, Sayadaw? Any kusalas can prevent, the arising of danger. That they can prevent the arising of dangers. Can also
provide your welfare. Okay. Then agasa data hitasa vidata. For example, when you take refuge in the three triple chants or any recitations of the Buddha's mantra, the Buddha's Sutta, etc. Then because of this, agasa data, those kinds of kusala will prevent the dangers, various dangers, not to arise in you. Then hitasa vidata, then they will also provide your welfare. Okay, your welfare. Then all kusala can, all kusalas can prevent those students. Then you should accumulate all kusala, dana, sila, bhavana, all up. Okay. Then if your intention is to escape from those coronavirus diseases, sure, then it can also helpful. It will be helpful for you. Okay. Và Sero nói rằng tất cả mọi thiện pháp nào, tất cả những thiện pháp đều giúp chúng ta, để hỗ trợ chúng ta, để chúng ta thoát khỏi tất cả những cái bệnh tật, như là chúng ta phải giữ giới, chúng ta thực hành và sự bố thí, chỉ giới, và tất cả những bài kinh, những phẩm chất chúng ta niệm, tất cả nhà hồng ân Đức Phật, Đức Pháp, Đức Tăng, hay là chúng ta tụng những bài kinh của Đức Phật, là tất cả đó đều là những thiện pháp. Và bên cạnh đó chúng ta cũng có thể làm những thiện pháp như là bố thí, trì giới, hành thiền, và tất cả những thiện pháp này có thể giúp đỡ và hỗ trợ chúng ta thoát khỏi, hay là để những bệnh tật không có sanh khởi. Thì như vậy thì ngay cả là bệnh COVID-19, nếu mà chúng ta có cái sự làm những thiện pháp và chúng ta mong muốn là không khởi sanh những cái bệnh tật, không bị những cái bệnh tật, thì điều đó cũng có thể hỗ trợ và giúp chúng ta. Yes, đó. Sư Minh Nhạy. Yes, bây giờ mình sám hối Ngài rồi mình thỉnh Ngài chi phước. Say đó, so now we all pay respect to say đó in doing the okasa. So may I share the screen? Sư Minh Nhân, để tôi chia sẻ màn hình đó. Dạ, mình ta chia sẻ màn hình đi. Có. Còn em. Có chưa? Có. So we would like to thank you Bante for the wonderful Dhamma talk. Now we would like to ask for forgiveness, and we will request Bante for this earth for do aberration and sharing marriage. Tất cả hội chúng đọc theo sư. Yeah. Okasa vanami Bante. Sukhi hotu nibbana pacaya hotu. Maya katang punyang samina anumodita bang. Sadu nupodami. Samina katang punyang mayang data bang. Sadu nupodita bang. Sadu anumodami. Okasa doratarena katang sabang achayang kamatame Bante. Mami kamita bang. Sadu okasa kamami Bante. Sukhi hotu nibbana hotu. Sadu. Sadhu. Thank you, Sayadaw, for wonderful Dhamma talk today. Thank you, Bhante Pavaradhamika, for translating for us. And thanks everyone for your time and participation. We will see you in the next Dhamma talk. May all be happy and peaceful. Chúng con xin kính tri ân Ngài Sayadaw đã thuyết một thời Pháp tuyệt vời cho tất cả chúng con, và kính tri ân Bhante Pháp Thắng đã thông dịch cho chúng con. Xin cảm ơn quý vị đã tham gia buổi Pháp thoại ngày hôm nay. Xin hẹn gặp lại mọi người vào buổi thính Pháp lần sau. Chúc mọi người được hạnh phúc và an lành. Sadhu. Con thỉnh Ngài dẫn phát nguyện và chi phước nữa. Chưa kết thúc.
But yes, Bante, now we would like to request Bante to lead us to make aberration and ceremony marriage. Rabbi Akami, Ra đầu theo ngài. Idame Punya, Punyang Asawa, yes. Idame Punya, Idame punyang Asawa Kaya, asawakaya Wahodu, vahang hontu. Idame Punya, Idame punyang Nibbanasa, nibbanasa Vijayo Hodu, pachayo hontu. Mama Punya Baga, Mama punya bagang Sabha Sadhana, sabha satanang Bhajemi, pachemi Esabe, te sabe Mesama, me samang Punya Baga, punya bagang Labandu, labandu Sadhu, sadu Sadhu, Sadhu, sadhu. sadu sadu sadu. you. Thank you, Bante. Thank you, Sayadaw. Thank you, Bante, very much, Bante. Okay. Thank you, Bante. Thank you, Sayadaw. Thank you, Bante. Thank you, Sayadaw. Thank you, Bante. Thank you so much. Sadhu, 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 Around 300 audience listen to Bante Dhamma talk today in Zoom and YouTube and Facebook. Sadhu, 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 sadhu. Xin cảm ơn các sư. Xin cảm ơn sư Pháp Thắng ạ. Cảm ơn sư Nhân, người đã làm nên pháp thoại vô cùng quý báu này.